Mau cút đi. Đi đi. Mày dựa vào cái gì? Dựa vào tao là độc xà. Ngồi xuống. Đàn em của báo ca. Thượng tướng thất tinh của Triệu gia ở thành phố Bắc. Biết rồi thì còn không mau cút. Cút. Biến đi. Điếc rồi hả? Lên, nhóc con. Tiểu tử, tao là người của báo ca đấy. Mày có phải chán sống rồi không? Là mày cút hay là tao cút? Xà ca, thiên cơ chiến thần đến rồi. Tiểu tử, tao quen biết thiên cơ chiến thần đấy. Mày xong đời rồi. Thiên cơ chiến thần. Chiến thần đại nhân, có người nói ngài đến rồi. Tôi tiêu đời rồi. Chiến thần đại nhân mau cứu tôi. Kéo ra ngoài. Bái kiến Vũ Vương. Đứng dậy đi. Tạ ơn Vũ Vương. Vũ Vương, sự việc đến nước này, cậu cũng không cần che giấu nữa. Cùng thuộc hạ trở về thôi. Đúng vậy, ta quả thật nên quay về với thân phận thật sự của mình rồi. Gần đây, có phát hiện mới gì không? Bẩm Vũ Vương, thuộc hạ điều tra ra, kẻ cứu ngài 3 năm trước không phải Mạc Uyển Nhi của Mạc gia, mà là Tố Tố của Đạo Điền gia. Đạo Điền Tố Tố. Khó trách. Ngoài ra, thuộc hạ còn phát hiện kẻ hại ngài 3 năm trước, Minh Hà lão quái, có lẽ chưa bỏ mạng. Cái tai họa này, nếu chưa bỏ mạng, vậy thì tìm hắn ra. Lão tử lại xử hắn một lần nữa. Thuộc hạ tuân mệnh. Ngoài ra, người truyền lệnh xuống, 2 ngày nữa, tập đoàn Đông Phương và tập đoàn Mạc Thị dừng hợp tác. Dừng hợp tác? Đúng. Bởi vì ta muốn xem thử đám người này lấy gì mà đấu với ta. Anh lui xuống đi, thuộc hạ cáo lui. Anh làm gì vậy? Cậu là Vương Thiên Long phải không? Là tôi. Anh là ai? Cuối cùng cũng tìm được cậu rồi. Tình hình khẩn cấp, mau đi với tôi một chuyến. Đi đâu? Đến nhà tôi. Tôi đâu có quen anh. Tôi đến nhà anh làm gì? Em gái tôi bị bệnh, cứu em gái tôi được không? Được không? Long ca, đi thôi. Em gái anh bị bệnh. Anh nên đi tìm bác sĩ. Bác sĩ nói vô phương cứu chữa. Bác sĩ nói cô ta vô phương cứu chữa. Anh tìm tôi có ích gì? Nhưng mà bà nội tôi nói chỉ có cậu mới cứu được em gái tôi. Bà anh. Anh tên gì? Tôi tên Đạo Điền Bạch. Đạo Điền Bạch. Chẳng lẽ là hậu nhân của lão gia Đạo Điền gia? Vậy em gái hắn chẳng phải là Đạo Điền Tố Tố? Thôi đừng ngẩn người ra nữa. Cầu xin cậu, mau đi theo tôi. Thiên Kim tập đoàn Đông Phương Tuyết, Triệu gia Đạo Điền gia, Thiên Cơ Chiến Thần, còn có một người đàn ông bình thường. Đêm nay thật náo nhiệt. Thiên Kim tập đoàn Đạo Điền Tố Tố. Em gái anh, Long ca, bệnh tình rất nghiêm trọng. Cậu xem có cách nào không? Giống hệt với độc mà mình trúng 3 năm trước. Long ca. Em gái anh trúng độc khá sâu. Tôi nhất thời cũng không giải được. Cả Long ca cũng không giải được. Vậy phải làm sao? Nhưng anh đừng lo. Tôi đã dùng chân khí bảo vệ tâm mạch của cô ấy. Chỉ cần tìm được một loại dược liệu là có thể giải độc cho cô ấy. Dược liệu gì? Tuyết linh chi. Tuyết linh chi hiếm có của Đông Phương gia. Không sai. Nhưng mà phải dùng tuyết linh chi 1000 năm. Tuyết linh chi 1000 năm. Long ca, tôi phải đi đâu tìm? 2 ngày nữa, tập đoàn Đông Phương và tập đoàn Mạc Thị sẽ ký kết thỏa thuận. Sau đó sẽ có một buổi đấu giá. Trong buổi đấu giá sẽ có một cây tuyết linh chi 1000 năm. Lễ ký kết. Uyển Nhi, nghe nói cô ly hôn rồi. Chúc mừng nhé. Báo ca, nói bậy bạ gì đó, thật đáng ghét. Uyển Nhi, em có muốn cân nhắc báo ca không? Triệu Báo, cậu nói gì vậy? Mẹ của anh em Mạc gia. Đàn ông theo đuổi con gái tôi, xếp hàng dài đến tận Pháp rồi. Ra sau xếp hàng đi. Được rồi, xếp hàng. Mạc bá mẫu, chúc mừng. Mạc gia các người sắp trở thành tập đoàn dược phẩm lớn nhất thành phố Thiên Vũ rồi. Cùng vui.
Tuyết tỷ tỷ, hôm nay tỷ thật rạng rỡ. Nhóc con, càng ngày càng khéo nói. Nhưng mà cái gì? Khí sắc của Tuyết tỷ tỷ không được tốt lắm. Hay là thử dùng son môi mới nhất do Mạc gia chúng tôi nghiên cứu. Được, cảm ơn. Chào mọi người. Hôm nay là ngày Đông Phương và Mạc thị hợp tác. Gia chủ Đông Phương gia, chủ tịch Đông Phương, hoan nghênh sự hiện diện của mọi người. Ngoài các khách mời có mặt đang ngồi ở đây, chúng tôi còn mời đến một vị khách quý. Hãy cho một tràng pháo tay chào đón ngài ấy. Các người đã nghe nói chưa? Hôm nay Thiên Vũ Vương sẽ đích thân đến đây. Thật hay giả vậy? Thiên Vũ Vương cũng sẽ đến sao? Cứ nghe nhà họ Mạc khoác lác đi. Chỉ bằng bọn họ cũng có thể mời được Thiên Vũ Vương. Các người hiểu cái gì? Một lát nữa Thiên Vũ Vương đến sẽ cho các người đẹp mặt. Đây chính là Thiên Vũ Vương. Uyển Nhi, đây chẳng phải là tên phế vật chồng trước của cô sao? Nhà họ Mạc thật không biết xấu hổ, còn lấy chồng trước ra giả làm Thiên Vũ Vương. Mày đến đây làm gì? Tôi đến đương nhiên là có việc quan trọng. Mày có thể có việc quan trọng gì? Uyển Nhi đã ly hôn với mày rồi, đừng ở đây đeo bám nữa. Tôi đeo bám? Vương Thiên Long tôi còn chưa đến mức đó. Gia chủ Đông Phương, hôm nay là ngày hai nhà chúng ta ký kết hợp đồng, để hắn đến làm gì? Bá mẫu, người đừng nóng giận. Chúng tôi không hề mời hắn. Tôi đi xem sao. Mọi người, xin lỗi nhé. Long ca là do tôi dẫn vào. Anh ấy là khách quý của nhà đạo điền chúng tôi. Nhanh như vậy đã câu kết được với nhà đạo điền rồi sao? Không biết dùng thủ đoạn hạ lưu gì nữa. Nếu đã là bằng hữu của nhà đạo điền, mau ngồi đi. Tiếp theo xin mời vị khách quý thực sự. Đao hoàng kim, chiến giáp hoàng kim, mặt nạ hoàng kim. Thật sự là Thiên Vũ Vương. Cái này thật hay giả? Tham kiến Thiên Vũ Vương. To gan, gặp bổn vương sao không quỳ? Thiên Vũ Vương, tên tiểu tử này hồ đồ, to gan lớn mật, bất kính với ngài, xin ngài trừng phạt hắn. Được, nếu đã như vậy, vậy thì đừng trách bổn vương không khách khí. Áp giải tên này xuống, giam vào Thu Thủy Lao, dùng 36 loại cực hình, từ từ giày vò hắn, ta xem ai dám. Long ca, anh điên rồi, mau quỳ xuống cầu xin Thiên Vũ Vương tha mạng. Long ca, mọi người, Thiên Vũ Vương này là thật hay giả? Có bằng chứng không? Vương Thiên Long, người điên rồi. Chiến giáp hoàng kim, mặt nạ hoàng kim, đao hoàng kim ở đây, còn cần bằng chứng gì nữa? Những thứ này trông có vẻ tôn quý, kỳ thực mỗi thế gia đều có thể lấy ra được. Cái này không tính là bằng chứng. Nếu ngươi không tin, vậy ngươi xem đi. Đây là cái gì? Lệnh bài hoàng kim. Chỉ có Thiên Vũ Vương mới có lệnh bài hoàng kim. Quả nhiên là lệnh bài hoàng kim. Hắn thật sự là Thiên Vũ Vương. Thì ra tên này là dựa vào lệnh bài của ta mà lừa đảo. Vương Thiên Long, mày còn gì để nói? Còn không mau quỳ xuống cầu xin Vũ Vương tha mạng. Tiếc thay, lệnh bài này là thật, nhưng người lại là giả. Vương Thiên Long, anh đủ rồi. Tôi biết tôi đã ly hôn với anh tâm vẫn không cam. Nhưng mà hôm nay anh không nên đến phá lễ ký kết của chúng ta. Uyển Nhi, cô thật sự cho rằng hắn thật sự là Thiên Vũ Vương sao? Cô thật sự cho rằng là hắn giúp cô có được quyền thu mua của Đông Phương ra sao? Bằng không thì sao? Không phải hắn, chẳng lẽ là anh sao? Chuyện này hay là để Thiên Cơ Chiến Thần nói đi. Cái gì? Thiên Cơ Chiến Thần cũng tới rồi? Là thật hay giả? Thiên Cơ Chiến Thần vừa thấy liền biết. Không ngờ Thiên Cơ Chiến Thần cũng đến. Đông Phương có lỗi tiếp đón chậm trễ, thứ tội. Mọi người, vị Thiên Vũ Vương này là giả. Cái gì? Là giả sao? Sao lại là giả được? Làm sao có thể là giả? Cậu dựa vào cái gì mà nói Thiên Vũ Vương là giả? Ta thấy cậu mới là giả. Mọi người, đây nhất định là người của Vương Thiên Long đang diễn trò, cố ý trêu chọc chúng ta. Vu oan Thiên Vũ Vương. Đúng, mày dựa vào cái gì mà nói tao là giả? Tao có lệnh bài. Chẳng lẽ mày nghĩ tao là giả? Không sai, ta thấy cậu mới là giả. Hỗn láo. Nhiều năm trước ta từng gặp mặt Thiên Cơ Chiến Thần. Ta có thể đảm bảo cậu trước mắt này chính là Thiên Cơ Chiến Thần. Đến cả một đao của ta cũng không đỡ nổi, còn dám nói mình là Thiên Vũ Vương. Cậu dám lấy mạng. Đây chính là hậu quả của việc mạo phạm Thiên Vũ Vương. Thiên Cơ Chiến Thần sát phạt quả quyết. Tôi đây bội phục. Thiên Vũ Vương bảo ta truyền lời, hôm nay hợp tác giữa tập đoàn Đông Phương, tập đoàn Mạc Thị, hủy bỏ. Vâng, Đông Phương tuân lệnh.
Thưa quý vị, vật phẩm tiếp theo là vật phẩm quý giá nhất của buổi đấu giá hôm nay. Long ca sắp đến rồi. Một cây tuyết linh chi ngàn năm. Giá khởi điểm 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu, 50 triệu, 60 triệu, 80 triệu, 80 triệu. Không phải, người cố tình gây rối, đúng không? Cậu cần tuyết linh chi sao? Chính là cố tình gây rối. Để cho vài người nhớ lâu một chút. Tránh việc ai cũng dám đắc tội. Chỉ bằng các ngươi vẫn chưa đủ. 100 triệu. Ta ra 150 triệu, 200 triệu, 300 triệu. Một cây tuyết linh chi, anh lại muốn 300 triệu. Đạo Điền Bạch, chỉ là 300 triệu mà thôi. Đối với Triệu gia ta chẳng là gì cả. 500 triệu. Long ca, anh điên rồi. Ta đi đâu mà kiếm cho anh 500 triệu? 500 triệu đấy. Không sao, bây giờ cứu em gái cậu là quan trọng nhất. 500 triệu. Mày có thể lấy ra 500 triệu. Không cần ngươi bận tâm. Báo ca, hắn làm sao có thể lấy ra 500 triệu chứ? Sao nào? Đường Triệu gia, thất tinh thượng tướng, mới 500 triệu đã sợ rồi. Sợ sao? 700 triệu, 1 tỷ. Long ca, tôi cầu xin anh, nhà tôi không có số tiền lớn như vậy. Long ca, yên tâm đi, có ta ở đây, anh rể. Anh không biết 1 tỷ là khái niệm gì sao? Vương Thiên Long, hôm nay nếu ngươi có thể lấy ra 1 tỷ, tao theo họ mày. Không cần, chỉ là 1 tỷ nho nhỏ. Mày theo họ tao, tao sợ bẩn thể diện nhà họ Vương chúng ta. Mày, Uyển Nhi, chỉ là 1 tỷ thôi mà. Tôi trả 2 tỷ, 5 tỷ. Vương tiên sinh, 5 tỷ. Cậu thật sự muốn trả 5 tỷ? Đúng, 5 tỷ. Long ca, anh bán tôi rồi. Tôi cũng không đáng giá 5 tỷ, anh rể. 5 tỷ đó ghê gớm thật. Nếu anh lấy ra được 5 tỷ, tôi lấy mắt ra cho anh chơi. Vương Thiên Long, tôi biết anh điên rồi. Không ngờ anh điên đến mức này. 5 tỷ. 5 tỷ mua một cây tuyết linh chi ngàn năm. Được, anh cũng ác thật. Tôi đã nói rồi, thứ tôi muốn có được không ai có thể cản được. Tôi nhận thua. Xem anh lấy 5 tỷ ra kiểu gì. Sao? Thất tinh thượng tướng và tài phiệt thiên vũ đều phải nhận thua sao? Anh Vương Thiên Long, anh đừng làm càn. Tôi xem anh lấy ra kiểu gì. 5 tỷ. Báo ca, làm sao hắn ta lấy ra được 5 tỷ chứ? Hắn ta là loại người gì tôi lại không biết sao? Mạc Uyển Nhi, cô thật sự không biết. Đi đâu? Chuẩn bị chạy rồi. Tiên sinh, cậu phải đưa ra 5 tỷ mới có thể rời khỏi đây. Nếu không sẽ bị đưa đến Thu Thủy Lao. Vương Thiên Long, bây giờ anh mới biết sao? Buổi đấu giá này không phải anh muốn đến là đến, muốn đi là đi được. Anh rể, anh nhận lỗi đi. Chúng ta có thể nói chuyện đàng hoàng với nhà Đông Phương. Tha cho anh lần này. Bảo tôi nhận lỗi. Được. Bây giờ anh quỳ xuống, nói to: tôi sai rồi, tôi có thể nhờ cha tôi ra mặt tha thứ cho anh lần này. Bảo tôi quỳ xuống. Chỉ bằng các người. Vương Thiên Long, anh đừng có không biết điều. Tôi không biết điều. Mấy người các người hết lần này đến lần khác chống đối tôi là thấy tôi dễ bắt nạt sao? Anh rể, vậy anh muốn thế nào? Đánh chúng tôi sao? Đánh các người, tôi sợ bẩn tay. Vương Thiên Long, lúc trước tôi thật sự là mù mắt mới lấy anh. Phải, cô đúng là mù mắt thật. Anh bạn, ở đây mạnh miệng cũng vô dụng. Anh cứ lấy 5 tỷ ra cho mọi người xem đi, đúng không? Anh thật sự nghĩ tôi không lấy ra được 5 tỷ này ở đây dẫn với các người sao? Chứ sao nữa? Vậy nếu ta đưa ra 5 tỷ, cậu tính sao? Ta đã nói rồi, anh cứ đưa 5 tỷ ra đây, ta sẽ lấy mắt ra ném xuống đất cho anh dẫm lên. Còn mắt thối của cậu hay là tự giữ lấy đi. Nếu ta đưa ra được 5 tỷ, sau này gặp ta thì đi đường vòng. Được, anh cứ đưa ra xem. Nếu anh thật sự đưa ra được, đừng nói là bọn họ, ta gặp anh cũng phải gọi anh một tiếng đại ca. Tốt. Hạn cho ông 3 phút. Đưa cho ta một tấm chi phiếu 5 tỷ. Gọi điện cho ai vậy? Chẳng lẽ là Thiên Cơ Chiến Thần hả? Hành trưởng lão, ngài sao lại đến đây? Ta nói này, Đông Phương, ta đã già thế này rồi, cậu còn làm loạn với ta, sao có thể chứ? Ông có việc gì cứ dặn dò. Không phải đến rồi sao? Anh nghĩ rằng
Hành trưởng lão đức cao vọng trọng. Là do một cú điện thoại của anh gọi đến sao? Tiểu tử, anh cũng không sợ gãy răng sao? Hành trưởng lão, đến cả cha ta cũng phải kính trọng 3 phần. Sao có thể là một thằng nhóc như ngươi có thể sai khiến được? Ta thấy là có người không cam tâm ở đó làm loạn thôi. Câm miệng. Ở đây đâu có phần cho mấy đứa trẻ các ngươi nói chuyện. Lão gia, ông còn nhớ tôi không? Tôi là Triệu Tiểu Báo nhà họ Triệu đây. Triệu Báo, nếu ngươi không muốn gây phiền phức cho nhà họ Triệu, ta khuyên cậu nên rời đi ngay. Không phải, lão gia, là người này ở đây gây sự. Nói gì mà bỏ ra 5 tỷ mua Tuyết Linh Chi? Triệu Báo, cậu không hiểu lời ta nói sao? Hành trưởng lão, ông tuổi đã cao. Vốn dĩ ta không định làm phiền ông, nhưng giờ có mấy kẻ không biết điều cứ muốn chống đối ta. Ông nói xem phải làm sao? Mấy đứa các ngươi còn không mau quỳ xuống xin lỗi Vương tiên sinh. Cái gì? Lão gia, ngài bị lẫn rồi. Bảo tôi quỳ xuống xin lỗi hắn. Triệu Báo, gọi cha ngươi đến đây. Lão gia, chuyện này không cần ngài bận tâm. Đồ tôi cần đã mang đến chưa? Mang đến rồi. Vương tiên sinh. Hành trưởng lão, ông thật sự mang 5 tỷ đến rồi sao? Sao có thể chứ? Đây chắc chắn là giả. Sao? Cô dám nghi ngờ chi phiếu của ta là giả sao? Không. Hành trưởng lão, không ai dám nghi ngờ quyền uy của ngài. Đông Phương gia chủ, vậy Tuyết Linh Chi này nên thuộc về ta rồi chứ? Vâng. Buổi đấu giá lần này, Tuyết Linh Chi ngàn năm thuộc về Vương tiên sinh. Mấy người các ngươi còn gì để nói nữa? Chậm đã, Triệu Báo, ngươi muốn làm gì? Lệnh bài thất tinh tại đây. Đông Phương gia chủ, ta ra lệnh cho ngươi, mau đem Tuyết Linh Chi ngàn năm cho ta. Lệnh bài thất tinh. Triệu Báo, ngươi thật to gan. Vương Thiên Long, đừng tưởng đem hành trưởng lão ra là ta sợ ngươi. Triệu Báo, cậu dám lấy lệnh bài thất tinh thượng tướng của cha cậu ra để đối phó với ta? Không ngờ tới chứ gì, mà cũng đúng thôi. Lại nhà quê như ngươi, cả đời chắc cũng chưa từng thấy qua. Triệu Báo, cậu có biết cậu đang nói gì không? Còn không mau quỳ xuống xin lỗi Vương tiên sinh. Hành trưởng lão, lệnh bài thất tinh tại đây. Ông bảo ta quỳ xuống cho hắn. Ta thấy kẻ nên quỳ xuống là ông mới đúng. Vô lễ. Triệu Báo, kể cả cha ngươi tới đây cũng không dám nói chuyện với ta như vậy. Đó là vì cha ta tôn trọng ông. Nhưng hôm nay ông già lú rồi, đừng trách ta không khách khí với ông. Được lắm, Triệu Báo. Triệu gia các ngươi sắp bị hủy trong tay ngươi rồi. Chuyện đó không cần ông bận tâm. Hành trưởng lão, Đông Phương gia chủ, còn không mau đem Tuyết Linh Chi đưa cho ta. Triệu Báo, cậu dám? Hành trưởng lão, ngài tuổi đã cao, không nên lo lắng hao tâm tổn sức. Chuyện này cứ giao cho ta xử lý. Ông cứ ngồi nghỉ ngơi đi. Nhưng Triệu gia, không sao. Ta muốn xem thử thất tinh thượng tướng của Triệu gia. Triệu Sơn, còn mặt mũi nào đến gặp ta? Anh rể, anh tưởng mình là ai? Mặt dày mày dạn như vậy. Triệu tướng quân là người mà anh muốn gặp là gặp được sao? Cũng không tự soi gương xem mình là ai sao? Chịu thua chưa? Chỉ một cái lệnh bài thất tinh mà muốn ta chịu thua sao? Vậy thì đừng trách ta không khách khí. Đông Phương gia chủ, ta ra lệnh cho ngươi, mau đem Tuyết Linh Chi cho ta. Khoan đã, cậu muốn nó làm gì? Vô dụng, nhưng ta cũng không muốn ngươi có được nó. Triệu Báo, anh thật sự là ti tiện đến cùng cực. Đông Phương gia chủ, thấy lệnh bài như thấy thượng tướng. Lời ta nói ngươi không nghe thấy sao? Thấy chưa? Trước quyền lực, thủ đoạn gì cũng vô dụng. Báo ca, ngài xem này, anh đưa Tuyết Linh Chi này cho ta. Anh nói điều kiện gì ta đều đáp ứng anh được không? Được thôi. Vậy thì ngươi quỳ xuống, học chó sủa. Anh nói cái gì? Sao? Không muốn sao? Đừng, báo ca. Tôi quỳ. Muộn rồi. Đừng. Triệu Báo, hôm nay ngươi đã chọc giận ta hoàn toàn rồi. Mày có thể làm gì được tao? Vương Thiên Long, sao anh lại đánh người? Là ai ở đây gây rối? Hắn. Là anh. Mau thả người ra, kẻ ta muốn động vào ai cũng không cản được. Vương Thiên Long, lệnh bài thất tinh ở đây, mày dám động vào ta thử xem. Anh dám làm hỏng nó sao? Thiên Cơ Chiến Thần đến cũng không tha cho anh. Tính là cái thá gì? 3 phen 4 bận đối đầu với ta. Vương Thiên Long,
Anh đúng là điên rồi. Triệu Sơn, ta cho ông 3 phút đến buổi đấu giá. Nếu không, Triệu gia ông sẽ bị loại bỏ. Hỗn đản, mày dám uy hiếp cha tao? Cha mày trong mắt tao chỉ là một con kiến hôi. Mày, tốt. Đợi cha tao đến, tao sẽ cho mày sống không được yên. Tiếc là mày không đợi được. Dừng tay, Vương Thiên Long. Hạ vũ khí xuống. Sao? Đông Phương gia các ngươi còn muốn đối đầu với ta sao? Không, Vương tiên sinh, Tuyết Nhi hiện tại đại diện cho Vệ Cảnh Ti. Vệ Cảnh Ti dạy cô không phân biệt trắng đen sao? Anh đã ra tay đánh người, lại làm hỏng lệnh bài thất tinh, đã là trọng tội. Nếu anh bây giờ chịu trói, đi theo ta về, ta có thể cân nhắc xử lý nhẹ nhàng. Đi theo cô về? Sợ là cả Vệ Cảnh Ti cũng không dám nói chuyện với ta như vậy. Anh, mày đừng khoác lác. Câm miệng, nói thêm một câu, ta lấy mạng ngươi. Là ai muốn động thủ với con trai ta? Triệu Sơn, người cuối cùng cũng đến rồi. To gan, dám gọi thẳng tên Triệu tướng quân. Sao? Mạc gia các ngươi lại thích nịnh hót như vậy sao? Triệu tướng quân chính là hắn. Hắn đánh báo ca bị thương, còn phá hủy lệnh bài thất tinh, nói muốn diệt Triệu gia. Cái gì? Cậu đánh con ta bị thương, còn làm hỏng lệnh bài thất tinh. Cậu muốn quy thiên. Cha, cứu con. Cha ngươi đến rồi, hắn cũng không cứu được ngươi. Kẻ trẻ tuổi, khẩu khí ngươi thật lớn. Ta muốn xem thử cậu có bao nhiêu bản lĩnh. Sao, Triệu Sơn, ông còn dám động thủ với ta sao? Triệu Sơn, ta niệm tình ngươi là thất tinh thượng tướng. Hôm nay ngươi tự phế 2 tay, ta tha cho ngươi khỏi bỏ mạng. Vương Thiên Long, đầu óc ngươi bị lừa đá rồi. Triệu tướng quân tự đoạn 2 tay, có đạo lý này sao? Đánh bị thương con trai ta, làm hỏng lệnh bài thất tinh, còn muốn ta tự phế 2 tay. Ta nói cho cậu biết, hôm nay có ta ở đây, cậu khó thoát khỏi quy thiên. Khoan đã. Sao hả, Hành trưởng lão? Ông muốn bỏ mạng sao? Triệu Sơn, ta khuyên ngươi kịp thời dừng tay, nếu không, nhà họ Triệu ngươi sẽ gặp tai họa ngập đầu. Hành trưởng lão, Triệu Sơn ta đây không phải kẻ bị hù dọa mà lớn. Triệu Sơn, chúng ta quen biết nhau bao nhiêu năm rồi, ông không thể tin ta một lần sao? Cậu này, ông không thể chọc vào đâu. Hành trưởng lão, tuổi càng lớn gan càng nhỏ. Hôm nay ta xem ai có thể cứu hắn. Triệu Sơn, nếu đã như vậy, vậy thì đừng nói nhảm nữa. Được, vậy ngươi bỏ mạng đi. Hôm nay nhà họ Triệu các ngươi không bỏ mạng, Vương Thiên Long ta sẽ bị loại khỏi thành phố Thiên Vũ. Loại khỏi thành phố Thiên Vũ, một câu nói mà có thể dọa lui Triệu Sơn ta. Cậu thật sự là không biết lượng sức mình. Đủ rồi, hôm nay đến đây thôi. Vương Thiên Long, mày dám đánh bị thương cha tao? Kim đao chảm. Sao hắn ta lại có thể dùng kim đao chảm? Xin ngài tha cho con trai tôi. Triệu tướng quân, vừa rồi chẳng phải ông còn oai phong lẫm liệt sao? Tôi có mắt như mù, tôi không biết lượng sức mình. Xin ngài đại nhân đại lượng, tha cho đứa con trai độc nhất của tôi. Cha, người làm gì vậy? Sao cha lại quỳ xuống cho hắn? Im miệng. Triệu tướng quân, đứa con trai ngoan của ngươi không tiếc bỏ ra 5 tỷ làm địch với ta, ông cứ nhẹ nhàng bâng quơ như vậy mà muốn ta tha cho hắn? Đồ hỗn láo, mày còn dám làm ta như vậy? Triệu báo còn nhỏ, để Triệu Sơn ta một mình chịu tội. Xin ngài tha cho nó. Vương tiên sinh, nể mặt lão già này, tha cho chúng một lần. Đáng tiếc, hắn đã hủy hoại cây tuyết linh chi cứu người của ta, sao ta có thể tha cho hắn? Là cậu sao? Cậu còn sống? Lão già, ông cũng còn sống. Không giấu gì cậu, trong kho của nhà họ Đông Phương ta còn một cây tuyết linh chi ngàn năm. Hôm nay, nhà Đông Phương chúng ta nguyện cùng chư vị kết thiện duyên, dâng tuyết linh chi, yên sự an dân. Còn một cây, quả thật còn một cây. Thôi được, nể mặt Hành trưởng lão và Đông Phương lão gia tử cầu xin cho ngươi, ta sẽ tha cho con trai ông. Nhưng con hư, lỗi tại cha. Triệu Sơn, ông tự ngủm tạ tội đi. Đạo Điền gia, mau tới đây. Đứng lại. Đạo Điền Bạch, hắn là ai? Nhị thúc, đây là Long ca, chính là thần y chữa bệnh cho em gái, biết chưa? Mau cho con vào, tuổi còn trẻ mà dám tự xưng là thần y. Thần y thì không dám nhận, chỉ là tôi trước đây tình cờ gặp qua loại độc này nên có thể giải. Loại độc này hiếm thấy trên đời, cậu trẻ như vậy sao có thể gặp qua được? Nhị thúc, ông hiểu gì chứ? Long ca là do tôi tốn bao công sức mời đến, ông mau tránh ra cho tôi. Nhóc con, không thể tùy tiện dẫn người lạ vào nhà được. Lỡ là kẻ lừa đảo thì sao? Anh ấy sao có thể là kẻ lừa đảo được? Long ca là do bà nội tôi trước khi mất dặn dò tôi phải mời đến. Bà nội cậu bảo tìm sao? Lẽ nào mẫu thân ta biết chuyện gì sao? Bà nội cậu còn nói gì nữa không? Bà nội tôi nói độc của em gái có liên quan đến ông,
Vớ vẩn. Đương nhiên là vớ vẩn rồi. Đừng tin. Mau cho tôi vào. Thằng nhóc này, sau này, những trò đùa thế này thì đừng có làm nữa. Dạ cháu biết rồi, cháu không làm nữa, không làm nữa. Nếu thằng nhóc này không chữa khỏi cho em gái cậu thì sao? Ông muốn làm gì? Nếu không chữa khỏi thì cậu phải ở lại làm nô lệ cho đạo điền gia chúng tôi. Vừa hay hôm nay Lý quản gia vừa đi rồi. Nhị thúc, ông nói năng cẩn thận một chút được không? Long ca là do tôi mời về để cứu mạng em gái, làm gì có chuyện bắt anh ấy làm nô lệ chứ. Tôi cũng chỉ đề phòng thôi. Cậu từ nhỏ đến lớn bị người ta lừa bao nhiêu lần rồi, không nhớ sao? Được, tôi đồng ý. Nhưng nếu tôi chữa khỏi thì sao? Tôi tùy cậu xử lý. Độc này mà cậu cũng giải được, trừ phi cậu là Thiên Vũ Vương. Được, tôi chữa khỏi thì ông phải làm nô lệ cho tôi 1 tháng. Thôi đừng nô lệ gì nữa, đi thôi, chữa bệnh quan trọng hơn. Đi Long ca. Em gái tôi ở kia. Sắc mặt bình thường, mạch ổn định, nhưng vẫn hôn mê bất tỉnh. Đạo Điền Bạch, cậu theo phương thuốc này sắc tuyết linh chi ngàn năm rồi mang đến đây. Tuyết linh chi ngàn năm. Còn hút thuốc nữa. Nhóc con, đến tuyết linh chi ngàn năm mà cậu cũng kiếm được. Nói mau, cậu rốt cuộc là ai? Cậu đến đạo điền gia chúng tôi rốt cuộc có mục đích gì? Đạo điền nhị thúc, ông làm gì vậy? Nhóc con, ta thấy cậu tâm thuật bất chính, muốn mưu đoạt tài sản của nhà đạo điền chúng ta. Ta bỏ ra 5 tỷ mua tuyết linh chi ngàn năm cứu chữa đạo điền Tố Tố. Ông nghĩ còn cần thiết phải tranh đoạt tài sản nhà các ông sao? 5 tỷ. Xem ra cậu đã sớm biết cổ phần của đạo điền gia chúng ta đều nằm trong tay Tố Tố. Cậu bây giờ cứu cô ấy tỉnh lại, sau đó lại mưu đoạt tài sản. Nhị thúc đạo điền, ông đầu óc có vấn đề hả? Tiểu tử, cậu dám cười nhạo ta? Bỏ mạng đi. Một con dao găm nhỏ mà cũng muốn lấy mạng ta, thật là không tự lượng sức mình. Cậu làm gì thế? Ông nói xem. Nhị thúc đạo điền. Long ca thuốc xong rồi. Long ca, làm gì thế? Cậu đưa cho ta. Đừng để hắn cho uống. Đạo Điền Bạch, cả nhị thúc người lại, đừng để ông ấy quấy rối. Không phải, Long ca, ông ấy cũng là nhị thúc của ta. Cậu tin ta hay tin nhị thúc cậu? Ta tất nhiên là tin anh rồi. Long ca, đừng quậy nữa. Cái này sao vẫn chưa tỉnh vậy? Long ca, nói như vậy. Thằng nhóc thối, cậu ở đó làm trò bịp bợm, qua đây làm nô lệ cho ta đi. Ta đang ở đâu? Tố Tố, em tỉnh rồi. Anh trai, không thể nào, có ta Vương Thiên Long thì có gì là không thể. Tố Tố, ta không tin. Nhị thúc đạo điền, cháu gái ông tỉnh rồi. Ông có vẻ không vui. Có phải ông hạ độc không? Cậu nói bậy bạ gì vậy? Ta làm sao có thể hạ độc Tố Tố chứ? Chú hai, chú cũng ở đây sao? Tố Tố, con tỉnh rồi. Tỉnh rồi là tốt. Em thấy thế nào? Anh là Tố Tố, Vương Thiên Long. Long ca, chính là hắn đã chữa khỏi cho em. Ta nhớ ra rồi. 3 năm trước chúng ta gặp nhau ở hồ bơi Cửu Long Sơn. Cửu Long Sơn. Em có thể nói cho ta biết 3 năm trước đã xảy ra chuyện gì không? Được, nhưng anh phải trả lại ngọc bội cho ta. Ngọc bội gì? 3 năm trước ở hồ bơi Cửu Long Sơn, ta vì cứu anh đã dùng bảo vật gia truyền Bạch Ngọc Lan của đạo điền gia chúng ta để giải độc cho anh, nhưng sau đó anh liền biến mất cùng với ngọc bội. Cô có thể nói cho ta biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Năm đó anh không sao chứ? Là cô cứu tôi. Bây giờ anh có thể trả ngọc bội lại cho tôi được chưa? Thì ra là thế. Hiện tại ngọc bội không có trên người tôi. Em yên tâm, tôi nhất định sẽ tìm lại cho em. Long ca, chúng ta vội vàng thế này, đi đâu vậy?
Ngưu đầu Mã Diện. Sát thủ Ngưu đầu, sát thủ Mã Diện. Bảng sát thủ, 3 sát thủ đứng đầu. Không sai. Các ngươi đến đây có mục đích gì? Muốn làm gì? Đương nhiên là đến lấy mạng ngươi. Lại là tên nào không biết điều. Bỏ tiền ra mua mạng lão tử vậy. Không sai. Biết điều thì cứ ngoan ngoãn chịu bỏ mạng đi, cho đỡ phải để lão tử ra tay. Tôi nghe nói Ngưu đầu Mã Diện này lấy mạng người không chớp mắt. Long ca, yên tâm, có tôi ở đây. Xem ra hai tên nhóc này không biết uy danh của hai anh em chúng ta, ngoại trừ Minh Hà và Thiên Vũ Vương. Ở thành phố Thiên Vũ này chưa có ai có thể chạy thoát khỏi tay hai anh em chúng tôi. Vậy sao? Vậy ngươi lại đây thử xem. Thử thì thử. Cầm Long thủ. Anh là ai? Anh chưa xứng biết tôi là ai. Xem ra là tôi đã xem thường anh rồi. Kim đao chảm, chẳng lẽ anh là... Bây giờ mới biết sợ sao? Nói, ai sai các ngươi đến? Là Triệu gia. Triệu gia vẫn chưa chịu từ bỏ ý đồ sao? Cậu đến làm gì? Nhà chúng tôi không chào đón cậu. Tôi đến lấy đồ của tôi. Đồ của cậu đã sớm bị tôi vứt đi rồi. Cút nhanh đi, thứ đó e là bà không nỡ đâu. Anh mau cút ra ngoài cho tôi. Tôi đến lấy thứ quý giá nhất của tôi. Ở đây không còn đồ của anh nữa. Anh mau cút đi cho tôi. Vương Thiên Long, tôi nói cho anh biết chúng ta đã ly hôn rồi. Anh đừng hòng làm gì tôi nữa. Cô nghĩ nhiều rồi. Tôi đang nói cái bạch ngọc lan đeo trên cổ cô đó. Đây là của tôi. Anh đừng hòng. Đừng tự lừa dối mình nữa. Mạc Uyển Nhi, 3 năm trước tại hồ bơi Cửu Long Sơn, cô lấy từ trên người tôi khối ngọc bội này, khiến tôi lầm tưởng cô là ân nhân cứu mạng của tôi. Bây giờ sự thật đã rõ ràng. Thứ này cô nên trả lại cho tôi. Vương Thiên Long, tôi nói cho anh hay, anh đừng hòng. Sao hả, Mạc Uyển Nhi? Cô còn định không trả lại cho tôi nữa sao? Không trả thì sao? Vương Thiên Long, suýt chút nữa thì tất cả mọi người đều bị anh lừa rồi. Cái gì? Trước đây còn tưởng anh là nhân vật tầm cỡ, bây giờ xem ra chỉ là một tên nhóc con thôi. Mạc Dung, em nói gì vậy? Chị gái, vừa rồi em và vệ cảnh ti có đi điều tra rồi. Tên Vương Thiên Long trước mặt chị chỉ là một người bình thường. Những việc hắn làm trước đây chỉ là cáo mượn oai hùng thôi. Cậu nói tôi là cáo mượn oai hùng? Đúng vậy. Anh dựa vào thiên cơ chiến thần và mối quan hệ với hành trưởng lão vay 5 tỷ mua Tuyết Linh Chi, chính là để chèn ép Triệu gia. Sau đó kết giao với Đông Phương và Đạo Điền gia. Anh rể, anh thật là cao tay. Tiểu Cữu Tử, khả năng suy luận của ngươi mạnh như vậy, không đi phá án thật là đáng tiếc. Đừng có đắc ý nữa. Hôm nay xem còn ai có thể cứu ngươi. Sao hả? Cậu còn muốn động thủ với tôi sao? Là tự anh tìm tử lộ. Được rồi, vậy hôm nay tôi sẽ cùng Mạc gia các ngươi làm cho rõ ràng. Nói nhảm gì nữa? Anh thật sự cho rằng Vương Thiên Long tôi là dựa vào người khác mà có được ngày hôm nay sao? Ngưu đầu Mã Diện còn không đánh lại tôi, anh còn muốn lấy mạng tôi. Thật là không biết tự lượng sức mình. Chị, cứu em với. Vương Thiên Long, buông tay ra. Được, đưa bạch ngọc lan cho tôi. Long ca, anh rốt cuộc cũng tới, mau vào trong. Lại đây cùng ngồi. Mau vào ngồi đi, anh tới làm gì? Ở đây không hoan nghênh. Sao bà biết ở đây không hoan nghênh tôi? Này, ngồi đó đi. Không cần, tôi ngồi đây là được. Giới thiệu với mọi người một chút. Anh này là Vương Thiên Long. Long ca của tôi, chính là hắn đã chữa khỏi cho em gái tôi. Vương Thiên Long chữa khỏi? Hắn có bản lĩnh này sao? Trước đó đúng là đã xem thường hắn. Tôi không tin. Hắn chắc chắn đã dùng thủ đoạn khác. Không sai, kẻ này tâm ngoan thủ lạt, thành phủ cực sâu. Đến cả tôi cũng từng bị hắn tính kế. Cái gì? Hắn lợi hại như vậy sao? Mọi người, cảm tạ mọi người đến Đạo Điền gia chúng tôi. Chúc mừng tôi tỉnh lại. Ở đây, tập đoàn Đạo Điền chúng tôi quyết định lấy ra 10 tỷ quyền thu mua dược liệu, hồi đáp lại mọi người. Cái gì? Nhà đầu thối, chuyện lớn như vậy sao không thương lượng với tôi một chút? Nhị thúc, thúc hiểu gì chứ? Chuyện này tôi đã cùng em gái thương lượng rồi. Không được, hai đứa nhóc con các ngươi hiểu gì chứ? Tôi kiên quyết không đồng ý. Nhị thúc, thúc đừng quên, tôi mới là người nắm quyền của tập đoàn Đạo Điền. Vậy thì sao? Tôi vẫn là trưởng bối của cô. Tập đoàn Đạo Điền tôi cũng là người sáng lập. Tôi nói không được là không được. Đạo Điền nhị thúc,
Ông với tư cách là nô lệ của tôi, không có tư cách ngồi xuống cùng tôi ăn cơm. Cậu... Vương Thiên Long, cậu nói gì vậy? Sao cậu lại ngạo mạn như vậy? Tôi thấy bà mới là kẻ ngạo mạn. Quan hệ giữa Đạo Điền Nhị Thúc và tôi, không cần bà xen vào. Tôi và Đạo Điền Nhị Thúc quen biết 20 năm, thân như huynh muội. Cậu là cái thá gì? Đạo Điền Nhị Thúc đã nói muốn làm nô lệ 1 tháng cho tôi. Nếu đã như vậy, bà cùng làm đi. Cậu nói cái gì? Cậu dám bắt tôi làm nô lệ? Cậu là ăn gan hùm mật gấu rồi. Tôi thấy là bà ăn gan hùm mật gấu. Bà hết lần này đến lần khác làm nhục tôi. Thật sự cho rằng tôi không làm gì được bà sao? Vương Thiên Long, cậu còn muốn đánh mẫu thân tôi? Vương Thiên Long, tôi nói cho anh biết, anh mà dám động vào mẫu thân tôi với anh không xong đâu. Vương Thiên Long, anh còn biết xấu hổ hay không? Đến cả mẹ vợ cũ cũng không tha. Triệu Báo, anh đã khỏi rồi. Xem ra sự ra đi của Triệu Sơn vẫn chưa làm anh tỉnh ngộ chút nào. Anh không nhắc đến phụ thân tôi cũng được, đã nhắc đến phụ thân tôi rồi. Tôi Triệu Báo xin thề sẽ không đội trời chung với anh chỉ bằng các người. Xem ra Triệu Sơn thật sự là bỏ mạng uổng rồi. Vương Thiên Long, anh im miệng, anh không có tư cách nhắc đến phụ thân tôi. Triệu Báo, anh nghĩ anh là ai? Nếu không có phụ thân anh có tư cách nói chuyện với tôi sao? Được, Vương Thiên Long đã cuồng vọng như vậy, vậy chúng ta cứ so tài cao thấp. Sao? Anh còn muốn so tài? Tôi biết anh võ công cao cường, tôi không đánh lại anh. Nhưng tôi không tin, rời khỏi hành trưởng lão, anh so với Mạc, Triệu hai nhà chúng tôi còn có tiền. Anh muốn so tài lực với tôi sao? Không tôi, quyền mua sắm của Đạo Điền gia. Tôi xem anh lấy gì mà mua, tôi vốn không muốn. Cái quyền mua sắm gì đó. Nếu anh đã muốn, vậy tôi sẽ chơi với anh. Vậy anh phải cẩn thận đấy. Theo tôi được biết, hành trưởng lão thân thể bất an, bế môn tạ khách, sẽ không đưa cho anh tấm chi phiếu 5 tỷ nữa đâu. Thì ra anh chờ tôi ở đây. Đúng vậy, Vương Thiên Long, anh cũng nên lộ nguyên hình rồi. Lộ nguyên hình chỉ bằng mấy tên các ngươi kẻ bại trận. Anh, con trai, đừng chấp nhặt với loại người này, mất mặt mũi mình. Cậu mà thật sự giỏi, vàng thật, bạc thật, lấy ra cho mọi người xem thử. Được thôi, nhưng Mạc Triệu hai nhà các người có thể lấy ra 10 tỷ không? Đương nhiên có thể. Vậy 20 tỷ thì sao? Tôi bỏ ra 20 tỷ mua lại quyền mua sắm của tập đoàn Đạo Điền. Vương Thiên Long, cậu cố ý. Tôi chính là cố ý. Báo ca, chúng ta tiếp theo phải làm sao? Lần trước quyền mua sắm của Đông Phương gia không lấy được, lần này quyền mua sắm của Đạo Điền gia nhất định phải lấy được. Đúng vậy, có được quyền mua sắm của Đạo Điền gia, hai nhà chúng ta liên thủ nhất định sẽ vùng lên. Anh có thể bỏ ra 20 tỷ sao? Sao hả? Anh không tin tôi. 20 tỷ, không phải 5 tỷ. Nói khoác cái gì thế? 5 tỷ và 20 tỷ đối với tôi không có gì khác biệt. Vương Thiên Long, anh không nói khoác thì anh ngủm hả? Không phải tôi nói khoác, là tầm nhìn của các ngươi quá thấp. Được, Vương Thiên Long, anh có thể bỏ ra 20 tỷ không? Quyền thu mua này chúng tôi nhường cho anh. Tốt. Lão gia tử, tôi đã cứu cháu gái của ông, chuẩn bị 20 tỷ đưa chi phiếu cho tôi dùng. Vương Thiên Long, hành trưởng lão, căn bản là không có cháu gái, anh giả vờ cái gì? Cái này không cần ngươi quản. Báo ca, ta thấy Vương Thiên Long chỉ đang làm trò bịp bợm, chuẩn bị bỏ chạy thôi. Đây là 20 tỷ, anh cầm lấy, bây giờ có thể trả ngọc bội gia truyền của tôi lại cho tôi rồi chứ? Được, trả cô. Mọi người, 20 tỷ này là tập đoàn Đông Phương chúng ta tặng cho hắn, không đại diện cho lập trường của tập đoàn Đông Phương. Sau chuyện này không liên quan đến tập đoàn Đông Phương chúng ta. Cô Vương Thiên Long, anh còn không nói mình đang mượn oai hùng. Bây giờ tôi ra 30 tỷ, tôi xem còn ai có thể giúp anh. 30 tỷ, hai nhà Mạc Triệu các ngươi còn có thể bỏ ra 30 tỷ sao? Đương nhiên, lạc đà gầy còn hơn ngựa béo. Báo ca, không định lừa người đấy chứ? Thật sự muốn bỏ ra 30 tỷ để mua quyền thu mua của nhà Đạo Điền chúng ta sao? Đương nhiên. Triệu Báo, tôi nói lời giữ lời. Nếu đã như vậy, vậy quyền thu mua này tôi nhường cho anh. Tôi không cần nữa, anh không cần nữa. Tôi lại không kinh doanh, tôi cần nó làm gì? Vậy tại sao anh lại nâng giá cao như vậy? Tôi thích. Anh khốn kiếp. Tiểu Báo, da người lại ngứa rồi. Sao, anh muốn đánh tôi? Nếu tôi muốn đánh anh đã bỏ mạng không biết bao nhiêu lần rồi. Vương Thiên Long, đừng tưởng anh là người lợi hại nhất Thiên Vũ. Sẽ có một ngày lão tử sẽ lấy mạng anh. Được, tôi chờ anh. Triệu Báo, nhưng tôi phải cảnh cáo anh, bây giờ trước mặt anh không còn một thất tinh thượng tướng nào giúp anh đỡ đòn nữa đâu.
Anh còn dám nhắc? Tôi thấy là anh muốn bỏ mạng. Long ca, em gái tôi lại ngất xỉu rồi. Triệu Báo, lần này tôi sẽ tha cho anh, còn có lần sau tôi sẽ diệt cả nhà họ Triệu anh. Long ca, anh nghĩ đây có phải là vẫn còn độc trong người không? Không phải. Tuyết linh chi ngàn năm có thể hóa giải mọi độc tố. Vậy rốt cuộc là chuyện gì vậy? Nhìn mạch tượng thì em gái anh lại trúng độc. Trúng độc lần nữa sao? Long ca, anh nói vậy là ý gì? Tôi nghi ngờ em gái anh vừa bị hạ độc. Không thể nào. Long ca, ai dám ở trong nhà tôi hạ độc em gái tôi chứ? Thật to gan, dám ở ngay trước mắt tôi hạ độc sao? Tôi muốn xem hắn là ai. Long ca, vậy em gái tôi giờ phải làm sao? Giờ không còn tuyết linh chi ngàn năm nữa, tôi cũng hết cách rồi. Em gái tôi chẳng phải. Nhưng mà anh đừng lo, còn có cái này. Cái gì? Bạch Ngọc Lan, đây chẳng phải bảo vật gia truyền nhà tôi sao? Nó có thể cứu mạng sao? Nó đâu phải dược liệu, sao có thể cứu mạng được? Vậy ra vẫn là không có cách nào sao? Yên tâm, tuy nó không thể cứu mạng nhưng có thể giải độc. Ngọc này có thể giải độc. Đúng vậy, Bạch Ngọc thượng hạng, có công hiệu giải độc trừ tà. Long ca, vậy là muội muội tôi chẳng phải được cứu rồi sao? Cậu cũng đừng vui mừng quá sớm. Chuyện này tôi thấy có điều kỳ lạ. Tôi nghi ngờ nhà cậu có nội gián. Nội gián? Kẻ có thể thần không biết quỷ không hay hạ độc chỉ có thể là người nhà đạo điển các ngươi. Thần không biết quỷ không hay hạ độc sao? Không thể là nhị thúc tôi chứ? Tôi vẫn chưa chắc chắn, nhưng tôi đề nghị khi muội muội cậu tỉnh lại, hai huynh muội các cậu có thể diễn một vở kịch. Kịch gì? Giả vờ tố tố vô phương cứu chữa, hôn mê bất tỉnh, còn cậu giả vờ lơi lỏng cảnh giác, dụ rắn ra khỏi hang. Hay lắm. Long ca, hay lắm. Vậy còn anh? Tôi cũng nên gặp lại lão bằng hữu của tôi rồi. Sao anh lại tới đây? Sao hả? Chỗ này chỉ cho phép các ngươi tới thôi sao? Dĩ nhiên rồi. Anh có thiệp mời không? Thiệp mời gì chứ? Đây là yến tiệc chứ đâu phải hội nghị mà cần thiệp mời. Đồ nhà quê. Hôm nay là thọ thần của Bắc Hải chiến thần, há gì ai cũng có thể tới. Tôi khuyên anh đừng gây rối ở đây. Bắc Hải chiến thần không giống như Thiên Cơ chiến thần dễ nói chuyện đâu. Vậy sao anh lại tới đây? Là tôi mời họ tới. Đúng vậy, là Báo ca mời chúng ta tới. Triệu Báo, xem ra dạo này ngươi lại lên mặt rồi. Tôi đây bất tài, vừa được Bắc Hải chiến thần nhận làm đồ đệ. Hôm nay là đại thọ 60 tuổi của sư phụ tôi. Toàn bộ yến tiệc đều do tôi Triệu Báo nắm giữ. Do ngươi nắm giữ. Vậy nếu có chuyện gì xảy ra đều do ngươi chịu trách nhiệm sao? Vương Thiên Long, hôm nay có tôi ở đây, anh đừng hỏng gây sự. Điều đó không do ngươi quyết định. Triệu Báo này, trách thì trách ngươi xui xẻo, lại bái Bắc Hải làm sư phụ vào lúc này. Vương Thiên Long, anh có phải muốn quy thiên không? Tôi thấy là anh muốn quy thiên đấy. Sao hả? Không vào được sao? Nhị thúc, hôm nay là thọ thần của Bắc Hải chiến thần đấy. Sao hạng người nào cũng muốn vào vậy? Đúng vậy, nghe thấy chưa? Thằng nhãi, chỉ có những người thật sự là quan to quý tộc mới được vào chúc mừng. Bắc Hải chiến thần, loại người như ngươi đùa bỡn thủ đoạn, căn bản không xứng. Tôi không xứng. Vương Thiên Long, anh đừng tưởng anh có thể bỏ ra 5 tỷ là nhân vật gì ghê gớm lắm rồi. Ở đây toàn là người có tiền, anh lấy gì mà so với chúng tôi? Cứ lấy cái này. Đây là cái gì? Chẳng lẽ là rượu giả pha nước lã? Không, đây là nước lã. Trong vắt. Vương Thiên Long, anh điên rồi, cầm một bình nước lã đến chúc thọ Bắc Hải chiến thần. Sao anh lại gây rối ở đây? Tôi gây rối? Chuyện này còn chưa đến lượt cô quản. Được thôi, vậy thì tốt nhất anh đừng mượn danh nghĩa tập đoàn Đông Phương để trà trộn vào yến tiệc thọ của Bắc Hải chiến thần. Tập đoàn Đông Phương ta thật sự không coi vào đâu. Hôm nay tôi, Vương Thiên Long, sẽ đường đường chính chính bước vào. Ai dám gây rối ở đây? Sư huynh chính là Vương Thiên Long này, hắn ta đáng ghét vô cùng, muốn phá hoại yến tiệc thọ của sư phụ. Dám phá hoại yến tiệc thọ của Bắc Hải chiến thần? Cậu là ai? Tôi là chiến tướng dưới trướng Bắc Hải chiến thần, Tiêu Hòa. Cậu theo Bắc Hải bao nhiêu năm rồi? 2 năm. Vậy Tiêu Hồng là gì của cậu?
chính là gia phụ. Cậu gọi Tiêu Hồng ra đây, ta sẽ không làm khó cậu. Vương Thiên Long, anh muốn bỏ mạng. Tiêu Hồng là chiến tướng số 1 dưới trướng Bắc Hải chiến thần, há có thể nói gặp là gặp. Cầm miệng. Chỉ bằng anh mà cũng muốn gặp phụ thân tôi, thật không biết trời cao đất rộng. Sao phụ thân ngươi không thể gặp người khác sao? Hỗn xược, anh là cái thá gì mà cũng muốn gặp Cửu Tinh chiến tướng? Anh là cái thá gì mà dám cản tôi ở đây? Vương Thiên Long, nể mặt anh lắm rồi đấy. Dám ở phủ đệ Bắc Hải chiến thần sỉ nhục sư huynh tôi sỉ nhục hắn thì sao? Ở đây không phải buổi đấu giá, có hành trưởng lão chống lưng cho anh. Hôm nay không có hành trưởng lão, ta Vương Thiên Long cũng chẳng sợ ai. Vương Thiên Long, đây chính là phủ đệ của Bắc Hải chiến thần. Anh muốn gây rối ở đây, đến ông nội tôi cũng không bảo vệ được anh. Tôi Vương Thiên Long muốn gây rối, cần gì ai bảo vệ? Nói như vậy là người nhất định muốn xông vào phủ đệ Bắc Hải chiến thần thì sao? Vương Thiên Long, thiên đường có lối người không đi, địa ngục không cửa, người lại tự chui đầu vào, dám xông vào phủ đệ Bắc Hải, thật là không biết sự đời. Triệu Báo, việc của tôi ngươi đừng lo, hôm nay tôi cứ xông vào đấy. Vậy ngươi đang tìm tử lộ? Chỉ với trình độ này của ngươi, hãy phải luyện thêm 20 năm nữa đi. Anh dám cười nhạo tôi là con trai của tướng quân Tiêu Hồng, chỉ với công phu thế này, nói ra cũng không sợ người khác chê cười sao? Đồ khốn, tôi liều mạng với anh. Đừng liều nữa, về nhà luyện tập cho tốt đi, thằng nhóc thối. Vốn dĩ tôi không muốn động thủ với anh, nhưng anh không nên làm tôi bị thương. Binh bất yếm trá, anh xong đời rồi. Ám khí này có độc. Tôi muốn xem hai chúng ta ai bỏ mạng trước. Vương Thiên Long, không ngờ tới chứ, đã sớm nói với anh rồi, phủ đệ của Bắc Hải chiến thần há phải là người thường có thể xông vào. Nếu bây giờ anh chịu mở miệng, ta có lẽ có thể giúp anh. Muốn giải dược Đông Phương Tuyết, cô nếu không muốn cùng Bắc Hải chiến thần là địch, tốt nhất đừng xen vào việc của người khác. Các ngươi tưởng rằng như vậy là có thể chế ngự được tôi sao? Thật là si tâm vọng tưởng. Vậy thì thử xem. Anh dám làm tôi bị thương, nếu không phải để mặt tướng quân Tiêu Hồng, tôi đã sớm chém ngươi một đao rồi. Vương Thiên Long, anh dám làm càn, chẳng lẽ không sợ tướng quân Tiêu Hồng lấy mạng anh không tha sao? Câm miệng, dám nói thêm một câu nữa, tôi cũng lấy mạng anh. Tiêu Hồng, tôi biết ông đang ở đây, hạn cho ông 3 phút để cút ra đây, nếu không tôi sẽ lấy mạng con trai ông ngay tại chỗ. Vương Thiên Long, anh điên rồi. Anh dám dùng con trai của tướng quân Tiêu Hồng để uy hiếp ông ấy. Đợi cha tôi đến, anh chắc chắn phải bỏ mạng. Vậy sao? E rằng anh còn chưa biết tôi là ai. Là ai muốn lấy mạng con trai tôi? Tiêu tướng quân là hắn. Vương Thiên Long, hắn đã đánh bị thương tướng quân Tiêu Hoa và còn muốn lấy một tay. Hôm nay cậu chắc chắn phải ngủm. Tiêu Hồng, 3 năm không gặp, ông không nhận ra bổn vương sao? Bổn vương? Cậu là ai? Tiêu Hồng, đao pháp Tiêu gia của ông vốn chỉ có 9 thức, còn nhớ thức thứ 10 là từ đâu mà có không? Thức thứ 10 của Tiêu gia đao pháp là tham khảo từ kim đao trảm của Vũ Vương mà có, nhưng việc này chỉ có Vũ Vương và tôi biết, đến cả Bắc Hải chiến thần cũng không biết. Chẳng lẽ hắn là Tiêu Hồng? Vẫn chưa nhớ ra sao? Chẳng lẽ cậu là gặp bổn vương mà còn không quỳ xuống? Sao ba lại quỳ xuống cho hắn? Cầm miệng, hôm nay con đã gây ra đại họa rồi. Tiêu tướng quân, sao ngài lại quỳ xuống? Hắn chỉ là kẻ lừa đảo, đồ hỗn xược. Triệu Báo, chẳng lẽ cậu quên cha cậu ra đi như thế nào sao? Cái này, đây là thuốc giải. Không cần, chút độc nhỏ này không làm gì được tôi. Vậy xin ngài hãy thả con trai tôi ra. Tôi Tiêu Hồng nguyện dâng hiến tất cả. Tiêu tướng quân, hôm nay con trai ông làm tôi bị thương, nếu cứ thế dễ dàng thả hắn ra, sau này tôi làm sao trị quân? Vậy tôi Tiêu Hồng nguyện noi gương Triệu tướng quân, lấy mạng đổi mạng. Xin ngài hãy thả con trai tôi ra. Cha, người cần gì phải cầu xin hắn? Đúng vậy, Tiêu tướng quân, ông cần gì phải cầu xin hắn? Câm miệng. Các người căn bản không biết mình đã đắc tội với ai. Tiêu tướng quân, ta niệm tình ông chiến công hiển hách, hôm nay miễn tội mất cho Tiêu gia. Ông hãy dẫn hắn đi trấn thủ biên cương, lập tức khởi hành. Dạ. Tiêu Hồng tuân lệnh. Cha, không muốn toi đời thì câm miệng. Mấy người các ngươi, nếu không muốn đi biên cương thì lát nữa hãy im lặng cho tôi. Vương Thiên Long, đến cả Tiêu tướng quân mà anh cũng lừa được. Anh cứ chờ đấy, ta không tin anh còn có thể lừa được Bắc Hải chiến thần.
Tiểu Bạch, mọi việc đã chuẩn bị xong chưa? Chuẩn bị xong rồi. Long ca, lần này tôi thật sự được mở mang tầm mắt. Cậu đừng kích động. Trò hay còn ở phía sau. Báo ca, tiệc thọ sắp bắt đầu rồi. Thật sự không có cách nào với hắn sao? Vương Thiên Long, ta không tin. Anh còn có thể hạ được Bắc Hải Chiến Thần. Tên nhãi danh. Không ngờ tiệc thọ của Bắc Hải Chiến Thần mà anh cũng dám trà trộn vào. Ông tốt nhất nên ngậm cái mồm thối của ông lại. Thằng nhãi danh kia ở đâu ra? Dám bất kính với nhị thúc nhà đạo điền. Anh là thằng nhãi danh nào? Dám bất kính với tôi? Gan to thật. Dám ở đây khiêu khích tôi. Anh có biết tôi là ai không? Tôi mặc kệ anh là ai. Vương Thiên Long, anh ở đạo điền ra tôi. Nói bậy cũng được rồi. Đây là nơi ở của Bắc Hải Chiến Thần. Anh dám bất kính với Lâm Chiến Tướng, chính là bất kính với Bắc Hải Chiến Thần. Vậy thì sao? Sao? Tôi muốn anh toi đời. Sao? Anh còn muốn động thủ với tôi, xúc phạm tôi, xúc phạm Bắc Hải Chiến Thần, đều đáng quy thiên. Được. Vậy tôi hỏi anh một câu. Bây giờ anh nói gì cũng vô dụng. Thấy anh còn trẻ như vậy mà đã làm chiến tướng rồi. Vậy xin hỏi, anh so với Kiểu Tinh thượng tướng, Tiêu Hồng lão tướng quân thì sao? Tiêu Hồng lão tướng quân đức cao vọng trọng, suýt chút nữa thì thành chiến thần, tự nhiên là không bằng. Vậy anh so với Thất Tinh thượng tướng, Triệu Sơn tướng quân thì sao? Triệu Sơn danh bất phù thực, nhưng dù sao cũng là Thất Tinh thượng tướng, tôi cũng không bằng. Cậu ngay cả Triệu Sơn cũng không bằng, còn muốn vọng tưởng khiêu chiến tôi, không biết tự lượng sức mình, có phải tự phụ quá không? Thử thì biết. Cứ cái công phu này của anh thì đi luyện thêm 20 năm nữa đi. Không được. Làm lại, cút. Cậu không có tư cách động thủ với tôi, anh. Hôm nay tôi nhất định phải lấy mạng anh. Báo ca, Lâm Chiến Tướng và Vương Thiên Long đánh nhau rồi. Vương Thiên Long tên này, hắn không biết Lâm Chiến Tướng này là con nuôi của Bắc Hải Chiến Thần sao? Lần này có kịch hay để xem rồi. Báo ca, anh nói có nên lên giúp một tay không? Bán cho Lâm Chiến Tướng một ân tình. Mạc Sung, vẫn là đầu óc người lanh lợi. Vương Thiên Long, anh thật to gan. Anh biết Lâm Chiến Tướng là người như thế nào không? Triệu Báo, ngươi lại ngứa ra rồi phải không? Còn dám đối đầu với tôi. Vương Thiên Long, trước đó là tôi sơ ý mắc bẫy của anh, nhưng Lâm Chiến Tướng thì khác. Lâm Chiến Tướng có Bắc Hải Chiến Thần chống lưng. Vậy thì sao? Vậy ngươi còn không mau quỳ xuống? Chỉ là Ngũ Tinh Chiến Tướng cũng xứng để tôi quỳ xuống sao? Vương Thiên Long, ngươi nói cái gì? Tôi nói các ngươi từng người một lũ nhóc con, tôi lười tranh chấp với các ngươi. Vương Thiên Long, anh dám trước mặt tôi nghĩ mình lớn lắm hả? Không, ông là thật sự già rồi. Gỗ mục không thể chạm khắc được. Anh Lâm Chiến Tướng, cậu thấy chưa? Tên này ngông cuồng đến cực điểm, phi dương bạt hỗ. Hắn không coi ai ra gì. Phải, lát nữa hắn không biết sẽ gây rối gì trong tiệc thọ của Bắc Hải Chiến Thần đâu. Nếu đã vậy, tôi sẽ trừ khử hắn trước để khỏi gây phiền phức cho cha nuôi. Kiến càng dung cơi lớn, không tự lượng sức. Tôi liều mạng với anh. Lâm Chiến Tướng, vừa rồi là nể mặt Bắc Hải, tôi không chấp nhặt với anh. Còn có lần sau nhất định chém không tha. Nhị thúc, Vương Thiên Long, anh thật to gan. Đây chính là vị trí của Bắc Hải Chiến Thần. Vương Thiên Long, anh đây là muốn toi đời. Lũ hề các ngươi có mắt như mù. Cái vị trí này trừ tôi ra ai cũng không ngồi được. Vừa rồi tôi đã ngồi rồi. Cậu nói mà không sợ cắn phải lưỡi sao? Chốc nữa Bắc Hải Chiến Thần đến, ta xem cậu làm sao mà kết thúc. E là còn không biết mình toi đời như thế nào. To gan. Các ngươi cũng xứng ở đây nói này nói nọ sao? Hành trưởng lão, hắn ta đang sỉ nhục Bắc Hải Chiến Thần. Nhà họ Đạo Điền các ngươi cũng muốn bước theo vết xe đổ của nhà họ Triệu sao? Vương Thiên Long, đừng tưởng hôm nay có hành trưởng lão che chở cho anh, chốc nữa Bắc Hải Chiến Thần đến, ta xem anh làm thế nào. Bắc Hải Chiến Thần, Triệu Báo nhà họ Triệu để chúc mừng thọ thần 60 tuổi của Bắc Hải Chiến Thần, đặc biệt tặng một bức tranh Sơn Hải Đồ. Tốt. Nhà họ Mạc chúc mừng thọ thần 60 tuổi của Bắc Hải Chiến Thần, tặng một cây như ý bằng bạch ngọc. Được. Bắc Hải Chiến Thần, huynh chúc mừng đệ thọ thần 60 tuổi,
đặc biệt tặng một cây tùng Nam Sơn. Đa tạ người anh em. Bắc Hải Chiến Thần, tôi là Vương Thiên Long, chúc mừng Bắc Hải Chiến Thần thọ thần 60 tuổi. Đặc biệt tặng một bình nước trong. Là cậu, cha nuôi, chính là hắn, chính tên khốn kiếp này đã đánh con. Bắc Hải Chiến Thần, tên này ngang ngược, láo xược, còn dám lớn tiếng tuyên bố muốn san bằng phủ đệ Bắc Hải. Đúng vậy, Bắc Hải Chiến Thần, tên này tội ác tày trời, ngay cả chỗ của ngài hắn cũng dám ngồi. Không xong rồi, cả nhà Tiêu tướng quân bị đày ra biên hải rồi. Đày ra biên hải? Khi nào vậy? Là ai làm vậy? Là tôi. Là cậu, thật sự là cậu sao? Là tôi làm. Không sai, chính là hắn. Bắc Hải Chiến Thần, tôi có thể làm chứng. Tôi cũng có thể làm chứng. Chính là hắn, làm nhục Tiêu tướng quân, bắt Tiêu tướng quân quỳ xuống trước mặt mọi người. Vô liêm sỉ. Vương Thiên Long, lần này anh xong đời rồi. Hỗn xược, dám làm nhục Tiêu tướng quân, thật sự là tội không thể tha thứ. Cửu tinh chiến tướng, há lại để hắn sỉ nhục được. Tên này là ai? Kính xin Bắc Hải Chiến Thần ra tay, lấy đầu tên này trước mặt mọi người. Không lấy mạng, không đủ để làm nguôi lòng dân. Xin Bắc Hải Chiến Thần lấy đầu tên này trước mặt mọi người. Không được lấy mạng. Tên này có lẽ có liên quan đến Thiên Cơ Chiến Thần. Khốn kiếp, cho dù có Thiên Cơ Chiến Thần bảo vệ, cũng không thể đến chỗ Bắc Hải Chiến Thần tôi làm nhục Cửu tinh thượng tướng. Đúng vậy, trong tiệc mừng thọ của Bắc Hải Chiến Thần, làm nhục Cửu tinh thượng tướng chính là tội đáng lấy mạng. Đúng vậy, cho dù là Thiên Cơ Chiến Thần đích thân đến đây, cũng không thể làm mất mặt Bắc Hải Chiến Thần, xúc phạm Tiêu lão tướng quân. Mọi người nói không sai, kẻ này vẫn luôn mượn oai hùng. Không chỉ được Thiên Cơ Chiến Thần che chở, còn có sự bao che của hành trưởng lão cùng người khác, khiến hắn vẫn luôn nhờ như ngoài vòng pháp luật. Triệu Báo, cậu không ngờ tới chứ? Hành trưởng lão, lúc trước ông giúp Vương Thiên Long hãm hại Triệu gia chúng ta, thì nên nghĩ đến sẽ có ngày hôm nay. Triệu Báo, cậu đây là đang tìm tử lộ. Hành trưởng lão, ai toi đời trước còn chưa chắc đâu. Chưa biết chừng. Hành trưởng lão, hắn nói thật sao? Không sai, tôi đúng là đã giúp Vương Thiên Long trừng trị Triệu gia. Bắc Hải Chiến Thần, hôm đó kẻ này hung ác tày trời, công khai sỉ nhục phụ thân tôi, Thất tinh thượng tướng, khiến phụ thân tôi oan uổng mà bỏ mạng. Kính xin Bắc Hải Chiến Thần làm chủ cho Triệu gia. Xem ra không thể giữ kẻ này lại, đúng là không thể giữ lại. Lý gia tôi đồng ý thay mặt Bắc Hải Chiến Thần ra tay bắt tên phản nghịch này. Hàn gia tôi cũng nguyện bắt tên phản nghịch này. Được, thật tốt. Mọi người đảo lộn trắng đen, khả năng bị đặt thị phi thật là mạnh. Vương Thiên Long, hôm nay Bắc Hải Chiến Thần cùng chư vị tướng quân ở đây, anh còn dám làm can? Tôi sẽ làm can. Anh làm gì được tôi? Dám ở tiệc thọ của Bắc Hải Chiến Thần mà làm loạn, ai cho ngươi lá gan đó? Anh bây giờ đứng dậy khấu đầu tạ lỗi với mọi người, tôi có thể để anh toàn thây. Vương Thiên Long, anh còn không mau đứng dậy? Chỉ bằng các ngươi e là chưa đủ. Anh dám coi thường tam đại gia tộc chúng ta, chỉ cần một người trong chúng ta ra tay là có thể diệt cửu tộc ngươi. Đúng, diệt cửu tộc hắn. Đủ rồi. Sao? Bắc Hải Chiến Thần, ông cũng muốn diệt cửu tộc tôi? Vương Thiên Long, giờ tôi đời của ngươi đã đến, xem lần này còn ai cứu được ngươi. Cha nuôi, con xin được ra tay, lập tức diệt cửu tộc Vương Thiên Long, để dương danh Bắc Hải Chiến Thần. Lý gia tôi đồng ý, Cổ gia tôi cũng đồng ý, chúng ta cũng đồng ý. Xin Bắc Hải Chiến Thần hạ lệnh diệt cửu tộc Vương Thiên Long. Hành trưởng lão, ông thấy sao? Điên rồi, các ngươi đều điên rồi. Hành trưởng lão, ông nói vậy, chẳng lẽ ông muốn bao che hắn? Triệu Báo, chuyện của hành trưởng lão chẳng lẽ còn phải báo cáo với ngươi sao? Hành trưởng lão, ông phải suy nghĩ cho kỹ. Bây giờ là ở phủ đệ Bắc Hải Chiến Thần, không phải ở ngân hàng của ông. Ông đi sai một bước là vạn kiếp bất phục. Triệu Báo, cậu dám uy hiếp tôi? Không dám. Bắc Hải Chiến Thần tại đây, dù cho có kẻ muốn bao che cho hắn, e rằng cũng là hữu tâm vô lực thôi. Thừa dịp Bắc Hải Chiến Thần có mặt, đúng là mượn đao lấy mạng người. Triệu Báo, anh nói ai vậy? Hành trưởng lão, ngài đức cao vọng trọng, nhưng cũng không thể hồ đồ mãi được. Phải đó, hành trưởng lão hiện giờ đang ở phủ đệ Bắc Hải Chiến Thần, bất luận là ai cũng không thể bao che cho hắn. Nếu tôi nhất quyết bao che thì sao? Vậy thì đừng trách chúng ta trở mặt vô tình. Sao? Các ngươi còn muốn động thủ với tôi sao? Chúng ta cũng không muốn. Nhưng hành trưởng lão, là chính ngài đã đứng sai phe. Hành trưởng lão, xem như nể tình ngày xưa, chúng ta có thể cho ông một cơ hội. Chỉ cần hôm nay
ông đoạn tuyệt quan hệ với tên tiểu tử này. Chúng ta đảm bảo tuyệt đối không động thủ với ông. Điên rồi, các người thật sự điên rồi. Hành trưởng lão, xem ra ông đã quyết tâm bao che cho hắn rồi. Hôm nay tôi nhất định phải đứng về phía Vương Thiên Long. Hành trưởng lão, ông không cần vì tôi mà đắc tội với tất cả bọn họ. Không, vì ngài, thuộc hạ cam nguyện cùng thiên hạ là địch. Hành trưởng lão, ta thấy ngài đã bị Vương Thiên Long mê hoặc quá sâu, vô phương cứu chữa rồi. Nếu đã vậy thì đừng trách chúng ta không khách khí. Các ngươi muốn làm gì? Hôm nay có Bắc Hải chiến thần tại đây, ta xem ai dám làm can. Bắc Hải, ngươi thấy sao? Cầm miệng, danh xưng Bắc Hải chiến thần há là thứ ngươi có thể gọi thẳng sao? Hỗn xược, cút xuống. Nghe thấy chưa, Bắc Hải chiến thần, bảo ngươi cút xuống. Triệu Báo, ta đoán Bắc Hải chiến thần là muốn người cút xuống. Bắc Hải chiến thần, tên này chỉ là thằng hề nhảy nhót, cũng dám ở phủ đệ Bắc Hải tôi mà gây gổ sao? Bắc Hải chiến thần, cậu ở đây bẻ cong sự thật, châm ngòi ly gián, còn dám bất kính với hành trưởng lão. Thật sự tưởng tôi không nhìn ra sao? Người đâu? Bắt hết đám người này giam vào thủy lao, đợi tới mùa thu xử trảm. Dạ. Đi. Bắc Hải chiến thần, tha mạng, xin Bắc Hải chiến thần tha mạng. Đúng rồi, đây mới là Bắc Hải chiến thần mà tôi biết. Bây đâu? Tên này mị dân, quấy rối thọ yến của tôi, lôi hắn ra ngoài, chém ngay tại chỗ. Bắc Hải chiến thần, ông thật sự muốn động thủ với hắn sao? Bắc Hải, 3 năm rồi, ông không nhận ra tôi nữa sao? Kệ ngươi là ai, động thủ. Khoan đã, Bắc Hải chiến thần, hai tên tiểu bối lúc trước không biết chân long, chẳng lẽ ông cũng mù sao? Hành trưởng lão, tôi kính trọng ông, hôm nay không so đo với ông. Ông đang can thiệp quyết định của bổn chiến thần, đừng trách tôi trở mặt không nhận người. Chẳng lẽ ông muốn động thủ với tôi? Chẳng lẽ ông quên rồi năm đó chúng ta đã trải qua như thế nào sao? Năm đó chính vì tôi quá ngu ngốc mới khiến tôi gần 60 tuổi vợ con ly tán. Hôm nay có cơ hội này, một bước lên trời, tại sao không thể? Bắc Hải, chẳng lẽ ông cũng điên rồi? Ông cũng muốn một bước lên trời? Một bước lên trời? Bắc Hải, ông thật sự cho rằng bổn vương đã quy thiên sao? Đã đến phủ tôi rồi, ta sẽ khiến ngươi có đến mà không có về. Đúng, người này vô cùng ngạo mạn, nếu không lấy mạng làm sao thể hiện phong thái chiến thần? Không sai, chúng ta nguyện ra tay thay Bắc Hải chiến thần bắt giữ người này. Hàn gia tôi cũng nguyện ra tay. Các ngươi quá đáng. Có biết hắn là ai không? Mặc kệ hắn là ai, dám ở tiệc mừng thọ Bắc Hải chiến thần gây rối phải bỏ mạng. Đúng, dù Thiên Vũ Vương giá lâm cũng đừng hòng cứu hắn đi. Ngoan cố, các ngươi thật sự đáng bỏ mạng. Hành trưởng lão, ông mắt mờ rồi. Hồ đồ, chúng ta không muốn so đo với ông. Ông nếu còn dám cản trở thì đừng trách Hàn mộ tôi đao kiếm vô tình. Ông chỉ là 3 tên hề nhảy nhót cũng dám lấy mạng tôi, chi bằng cứ để Bắc Hải đến lấy mạng ngươi. Cần gì Bắc Hải chiến thần tự mình ra tay, quá đề cao bản thân rồi. Hai huynh đệ, chúng ta đừng nói nhảm với hắn nữa, cùng lên. Đây chính là võ sĩ mà Thiên Vũ chúng ta bồi dưỡng ra sao? Thôi được, để tôi diệt trừ các ngươi, chấn chỉnh Thiên Vũ. Cuồng vọng, xem đao. Lũ sâu kiến cũng dám khiêu chiến chân long, thật là tự tìm đường quy thiên. Kim Đao, ngươi là Vũ Vương. Đáng tiếc, các ngươi biết quá muộn rồi. Vũ Vương tha mạng. Vũ Vương, cậu là Vũ Vương. Vũ Vương tha mạng, chúng ta có mắt như mù, tội đáng ngàn lần. Sao? Các người lúc nãy không phải còn hung dữ lắm sao? Vũ Vương tha mạng, tiểu nhân biết sai rồi. Đều là do Bắc Hải chiến thần. Chúng ta, đúng, Vũ Vương, đều là Bắc Hải chiến thần, đều là hắn xúi giục chúng ta phạm thượng. Lũ tiểu nhân bám víu, thật sự là bỏ mạng không đáng tiếc. Nể mặt bọn chúng, còn biết điều. Cút. Đa tạ Vũ Vương. Bắc Hải, ông còn gì để nói? Cần gì nhiều lời? Đến đây, đấu một trận cho ra lẽ. Bắc Hải, ông thật sự muốn ra tay với hắn sao? Hôm nay tôi, Bắc Hải, lá gan lớn lắm, động vào chân long thử xem. Bắc Hải, ông làm vậy là vì cái gì? Năm nay ông cũng đã 60 tuổi rồi, cần gì phải làm chuyện này? Lão bằng hữu, ông không biết, tôi vì Thiên Vũ này khổ công phấn đấu 40 năm, kết quả nhà tan cửa nát, người vợ duy nhất cũng trúng độc mà bỏ mạng. Ông bảo tôi làm sao nuốt trôi cục tức này?
Bắc Hải, Vũ Vương đối với ông không tệ mà. Ông không thể nào đổ hết mọi tội lỗi, ông đừng nói nữa. Chuyện này, ông sẽ không hiểu được đâu. Hành trưởng lão, người lui xuống trước đi. Tôi muốn xem thử. Bắc Hải chiến thần, còn có thể nhấc nổi đao của hắn không? Vạn nhất có sơ suất gì, thì Thiên Vũ sẽ ra sao? Hành trưởng lão, lòng dạ ngươi cũng rộng lượng quá đấy. Trên địa cầu này, thiếu ai nó cũng vẫn cứ quay. Ông im miệng, không đến lượt ông lên tiếng. Hành trưởng lão, thời thế đã khác rồi. Ông tưởng ông vẫn còn là hành trưởng lão cao cao tại thượng đó sao? Sao nào? Đến cả nhà đạo điển các ngươi cũng muốn phản bội Thiên Vũ sao? Ông có tin ta cho nhà đạo điển các ngươi phá sản ngay lập tức không? Hành trưởng lão, lời ấy sai rồi. Đạo điển nhị thúc, đây là vì muốn tốt cho ngươi đấy. Cậu im miệng, lão tử tung hoành ngang dọc năm xưa, còn chưa có người đâu. Hành trưởng lão, đừng có im mình ra mà lên mặt dạy đời ở đây. Hôm nay có tôi ở đây, ta xem ai dám động vào hắn, trừ phi bước qua xác tôi. Lão ca ca, đắc tội rồi. Đến đây, hôm nay nhất chiến, xem ai thua ai thắng. Được, vậy bổn vương sẽ thử đao của ngươi. Bắc Hải, ông lại học được kim đao chảm của ta rồi sao? Khó trách ông lại có gan to đến vậy, dám làm địch với ta. Bỏ mạng đi. Bắc Hải, tại sao người nhất định phải lấy mạng ta? Cậu nói tại sao? Bởi vì lão tử nuốt không trôi cục tức này. Bổn vương đối đãi ông không tệ. Đến kiểu tinh chiến tướng, Tiêu lão tướng quân đều thuộc về bộ của ông còn gì không hài lòng? Nhưng ta đường đường chiến thần, lại vợ con ly tán, nỗi đau này người có thể hiểu sao? Vậy nên 3 năm trước, ông giúp Minh Hà hạ độc, hại ta suýt toi đời. Cậu biết rồi sao? Muốn người ta không biết, trừ phi mình đừng làm. Cậu biết cũng chẳng sao. Này, đạo pháp ta đã đại thành, có gì phải sợ ngươi? Bắc Hải, ông thật sự tưởng ông lấy mạng được ta sao? Không thử làm sao biết được. Nhỡ đâu thành công, Bắc Hải ta sẽ một bước lên trời. Vậy thì ngươi cũng sẽ trở thành tội nhân của Thiên Vũ, để tiếng xấu muôn đời. Thành vương bại khấu, lịch sử do kẻ thắng viết nên. Cậu nói với ta những điều này vô ích. Bắc Hải, dưới trướng ta có 3 đại chiến thần, ông tuổi tác lớn nhất, vậy mà cũng là ông đầu tiên đánh mất đạo tâm, muốn lấy mạng ta để đoạt vị. Cậu đừng nói nhảm nữa. Cậu cũng đừng hòng kéo dài thời gian. Năm đầu sẽ không đến cứu người đâu. Xem ra người đã sắp xếp từ trước rồi. Không sai. Cậu bây giờ có thể đi quy thiên rồi. Khoan đã, Bắc Hải, bản vương có thể cho ông một cơ hội cuối cùng. Ông bây giờ rút lui, bản vương có thể bỏ qua chuyện cũ. Sự việc đến nước này, ta chỉ tiến không lùi, chỉ tiến không lùi. Được, ngươi đừng hối hận. Bắc Hải chiến thần ta tuyệt không hối hận. Tốt, đây là do ngươi tự chuốc lấy. Bắc Hải, ông thật sự nghĩ rằng học được kim đao chảm của ta là có thể lấy mạng ta sao? Ông đừng quên, ta mới là vương duy nhất của Thiên Vũ này. Sự việc đến nước này, ông còn gì để nói? Thành vương bại khấu, ta không còn gì để nói. Cậu lấy mạng ta đi, ta chưa từng nghĩ đến việc lấy mạng ngươi. Tiểu Bạch, năm đó sự việc có nguyên do khiến ngươi vợ con ly tán, nhà tan cửa nát. Phu nhân và con trai của ngươi đều trúng kịch độc. Nhưng ngươi không biết là tuy phu nhân đã mất, nhưng con trai ngươi vẫn còn sống. Cậu nói gì? Năm đó con trai ngươi trúng kịch độc, là ta đã giữ được mạng sống cho nó. Cách đây không lâu, ta ở tập đoàn Đông Phương đã đấu giá được Tuyết Linh Chi ngàn năm, mới cứu sống được nó. Con ta, nó còn sống sao? Không sai, ta xin thề với thân phận Thiên Vũ Vương, con của ngươi quả thật vẫn còn sống. Đáng tiếc thay, ông lại phạm thượng, vọng tưởng lấy mạng vua, tội đáng chu di cửu tộc. Bắc Hải, ngươi có biết tội không? Ta sai rồi, ta thật sự sai rồi. Sớm biết như vậy, hà tất phải làm như thế? Là ta bị ma quỷ xúi giục, là ta phụ bạc. Xin Vũ Vương tha cho con ta. Bây giờ ngươi biết sai rồi sao? Ta không nên cấu kết với Minh Hà, ta không nên phản bội Vũ Vương. Xin Vũ Vương khai ân, tha cho con ta. Ông phản bội Quân Vương, không ai không biết. Nếu hôm nay ta tha cho ngươi, về sau làm sao ta chấn chỉnh Thiên Vũ? Bắc Hải nguyện lấy một mạng đổi một mạng. Xin Vũ Vương khai ân. 3 năm trước, từ lúc ngươi phản bội ta, mạng ngươi đã nên kết thúc rồi.
Là ta khai ân, để ngươi sống thêm 3 năm. Long ca, chuyện này huynh cũng đừng chấp nữa. Huynh xem, hắn cũng thật đáng thương. Thôi được, xem xét công lao trước đây của ngươi. Hôm nay, ta sẽ tước bỏ danh hiệu chiến thần của ngươi, tịch thu toàn bộ quyền lực. Từ nay, cùng con trai ngươi rời khỏi Thiên Vũ, đổi tên sống cuộc sống bình thường đi. Đa tạ Vũ Vương. Vũ Vương, thần còn một việc liên quan đến bí mật của Minh Hà, muốn bẩm báo với Vũ Vương. Bí mật gì? Minh Hà đó hiện giờ đang ở nhà họ Đạo Điền. Minh Hà, sát thủ đứng đầu bảng xếp hạng ở nhà ta. Không sai. Không thể nào. Chuyện này tuyệt đối không thể nào. Hắn mà ở nhà ta, ta làm sao có thể không biết được. Có lẽ hắn đã đổi thân phận. Cụ thể ta cũng không rõ. Được rồi, chuyện này ta đã ghi nhớ. Sau này nếu người gặp khó khăn, vẫn có thể cầu cứu ta. Đa tạ Vũ Vương. Long ca, bây giờ phải làm sao? Còn làm sao được nữa? Mau đến nhà ngươi đi. Hai người các ngươi cho ta vào. Hành trưởng lão, bây giờ ông vào đó, ngoài việc thêm một cái xác ra, ông còn giúp được gì nữa? Hai người vậy mà còn sống sót ra được, không muốn toi đời thì cút sang một bên cho ta. Cha nuôi của ta đâu? Cha nuôi của ngươi ở bên trong. Vừa rồi Vũ Vương đích thân đến, đánh bại Bắc Hải chiến thần, cứu chúng ta. Cái gì? Vũ Vương đích thân đến? Mau đi thôi. Nhị thúc, con nói thúc biết lừa ai chứ? Nếu không nhanh lên, nhà họ Đạo Điền chúng ta sẽ tiêu đời. Trước tiên, ta chắc chắn không phải, muội muội ta cũng chắc chắn không phải. Chẳng lẽ lại là nhảy cái gì vậy? Hắn nói, ông ngốc đó. Thằng nhóc thối, ngươi dám mắng nhị thúc ngươi? Không phải mà, nhị thúc. Ý ngươi là gì? Ý cháu là... Nhị thúc, thúc thành thật nói cho con biết. Thúc có phải là cái gì? Cậu là đàn ông, có thể đừng ấp úng như vậy được không? Ngươi đừng hỏi hắn nữa. Nhìn bộ dạng nhị thúc ngươi kia, làm sao hắn có thể là Minh Hà được? Minh Hà là cái gì vậy? Trong chốc lát khó mà giải thích rõ ràng cho thúc được, nếu không phải là nhị thúc ta. Vậy nhà ta chỉ còn một người. Ai? Lý quản gia. Không thể nào là Lý quản gia chứ? Lý quản gia. Đúng, chắc chắn là Lý quản gia rồi. Tên đó ở đâu? Hắn. Xong rồi. Muội muội tôi. Tiêu rồi Long ca. Muội muội tôi thật sự biến mất rồi. Muội muội ngươi không phải trúng độc sao? Nhị thúc, làm sao bây giờ? Lý quản gia biến mất rồi, đồ cũng bị lấy đi rồi. Chẳng lẽ thật sự là Lý quản gia? Đừng vội, nếu thật sự là Minh Hà giở trò quỷ, ta nhất định sẽ không tha cho hắn. Có chuyện gì vậy? Tố Tố biến mất rồi. Phải làm sao đây? Bây giờ cháu không giải thích rõ với chú được. Long ca, bây giờ phải làm sao? Sự đã đến nước này, chúng ta đành phải chia nhau hành động. Được, hôm nay dù có phải lật tung thiên vũ, lên trời xuống đất, ta cũng phải cứu muội muội ta ra. Được, chúng ta chia nhau đi tìm. Tìm được thì liên lạc. Được, đi cẩn thận. Có chuyện gì vậy, nhị thúc? Mấy hôm nay hút xì gà nhiều quá, đau đầu. Các ngươi đừng lo cho ta, các ngươi mau đi tìm đi. Nhị thúc, như vậy đi, trước tiên ở nhà nghỉ ngơi. Nếu như có chuyện gì, liên lạc với bọn con ngay lập tức, được không? Được, đừng lề mề nữa, đi đi, không cần lo. Thừa dịp hai đứa nhóc này không có ở đây, thâu tóm tập đoàn Đạo Điền vào tay ta. Đông Phương Vô Cực. Vũ Vương, đại sự không ổn rồi. Đại sự không ổn rồi. Đông Phương lão gia tử, đừng vội, cứ từ từ nói. Tiểu Tuyết, cháu gái tôi bị bệnh rồi. Lão gia tử, tập đoàn Đông Phương của các vị vốn là tập đoàn dược phẩm, lại là thần y tái thế. Cháu gái ông bị bệnh, ông cứ bắt mạch kê đơn là được rồi chứ? Không phải vậy, Vũ Vương, bệnh tình của Tiểu Tuyết lần này rất kỳ lạ. Cơ thể của nó khám không ra bệnh, không hề bị tổn thương, chỉ là vẫn hôn mê bất tỉnh thôi. Vẫn hôn mê bất tỉnh. Chẳng lẽ... Không sai, giống y như loại độc tố mà Điền Tố Tố cũng đã trúng phải. Chẳng lẽ lại là Minh Hà ra tay? Không thể nào, tập đoàn Đông Phương chúng tôi canh phòng nghiêm ngặt. Minh Hà tuyệt đối không có cơ hội lẻn vào đâu. Nhưng mà lão gia tử này, đến cả ông cũng không giải được độc của Minh Hà sao? Tôi chỉ biết cách giải, nhưng lại không có năng lực. Loại độc này chỉ có cao thủ nội công mới bức được độc tố ra ngoài. Tôi đã chuẩn bị sẵn thuốc giải rồi, nhưng lại không có nội công. Xem ra Minh Hà là cố ý. Lão gia cứ yên tâm, tôi sẽ đến ngay. Đa tạ Vũ Vương. Tuy nhiên, ông phải đáp ứng tôi một điều kiện. Quả thực giống hệt với độc mà Điền Tố Tố trúng phải. Vũ Vương, có cách nào cứu chữa cháu gái tôi không? Tự nhiên là có, lão gia.
ông phải đáp ứng tôi một điều kiện. Chỉ cần Vũ Vương có thể cứu được cháu gái tôi, đừng nói một điều kiện, 100 điều kiện tôi cũng đáp ứng. Không cần, lát nữa tôi cứu xong, Đông Phương Tuyết, tập đoàn Đông Phương của các vị phải bán tất cả các loại thuốc tương ứng với giá chiết khấu và công khai toàn bộ các phương thuốc. Ý của Vũ Vương là sau này sẽ có nhiều người hơn trúng độc này, hy vọng là không, nhưng phải phòng ngừa vạn nhất. Tiểu Tuyết, con tỉnh rồi. Ông nội. Ba. Người này sao lại ở trong nhà chúng ta vậy? Tiểu Tuyết, chính cậu ấy đã cứu con đấy. Anh ấy, chẳng lẽ anh ta thật sự là nhân vật lớn nào đó sao? Cái này cô không cần quan tâm, bây giờ cô chỉ cần nói cho tôi biết tại sao cô lại đột nhiên hôn mê. Sáng nay lúc tôi thoa son, ngửi thấy một mùi hương rất là thơm, rồi ngất xỉu. Son môi. Chính là thỏi son này. Quả nhiên, thỏi son này có độc thật. Vẫn là độc của Minh Hà. Minh Hà này thật là không chỗ nào không vào được. Cái này thật quá đáng sợ. Không ngờ đến cả tập đoàn Đông Phương của tôi cũng trúng chiêu. Nếu Minh Hà này hạ độc xuống nguồn nước, sợ là sẽ gây hại cho không ít người. Cái này ngài cứ yên tâm, loại độc dược này nguyên liệu cần thiết cực kỳ đắt đỏ và hiếm có, đến cả Đông Phương tập đoàn chúng tôi cũng không thể lấy ra nhiều. Tôi tin rằng Minh Hà tuyệt đối sẽ không làm chuyện động trời như đầu độc nguồn nước. Hy vọng là vậy. Nhưng chúng ta vẫn phải nhanh chóng bắt được Minh Hà để ngăn chặn hắn gây hại cho Thiên Vũ. Không phải, mọi người nói lần này son có độc sao? Không thể nào. Tiểu Tuyết, chúng ta phải tin tưởng Vương tiên sinh. Cây son này cô mua ở đâu vậy? Cây son này không phải mua, mà là Mạc Sung tặng. Mạc Sung. Cậu còn đến nhà tôi làm gì? Tôi đến đâu phải tìm bà. Vương Thiên Long, tôi nói cho anh biết, đừng tưởng anh có Bắc Hải chiến thần chống lưng là ghê lắm, mặc ra tôi lại sợ anh chắc. Ý cô là gì? Anh tưởng sau lưng anh có Vũ Vương chống lưng thì chúng tôi không làm gì được anh sao? Chẳng lẽ cô còn muốn đối đầu với Vũ Vương? Tôi nói cho anh biết, trên thế giới này có rất nhiều cách để lấy mạng Vũ Vương to gan Mạc Uyển Nhi. Cô dám có ý đồ bất chính với Vũ Vương. Đông Phương Tuyết, cô chỉ là tay sai của Vũ Vương. Cô bán mạng cho Vũ Vương như vậy, Vũ Vương có biết không? Tôi bán mạng cho bách tính Thiên Vũ, chứ không phải cho Vũ Vương. Cô hiểu cái gì? Nói hay lắm. Cô sống đến bây giờ cũng coi như là may mắn rồi. Cái gì? Xem ra cô cũng biết chuyện tôi trúng độc. Cô buông con gái tôi ra. Tôi Đông Phương Tuyết, đại diện Vệ Cảnh Ti, nghi ngờ Mạc gia các người cấu kết với Minh Hà đến đây bắt hung thủ. Cô nói bậy bạ gì vậy? Mạc gia chúng tôi sao có thể cấu kết với Minh Hà chứ? Cô nói Mạc gia chúng tôi cấu kết với Minh Hà. Cô có bằng chứng gì không? Đúng vậy, cô có bằng chứng không? Không có bằng chứng mà dám đến bắt người. Cẩn thận, tôi đến Vệ Cảnh Ti kiện toi đời cô. Đây chính là bằng chứng. Một thỏi son thì tính là bằng chứng gì? Đây chính là cây son mà Mạc Sung tặng tôi trong buổi đấu giá. Em trai tôi tặng cô sao? Đó là nể mặt cô đấy. Nhảm nhí. Mạc gia các người là cái thá gì mà dám coi thường tôi? Nhưng cây son này có độc, chắc cô không biết đâu nhỉ? Cây son này có độc sao? Vậy thì liên quan gì đến Mạc gia chúng tôi? Mạc Uyển Nhi, đừng có được nước lấn tới. Ý tôi là Mạc Sung cố ý hạ độc Vũ Vương. Đông Phương đại tiểu thư, nghi ngờ có ích gì? Cô phải đưa ra bằng chứng. Nếu không, ta kiện ngươi xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Đúng vậy, ngươi có bằng chứng gì? Chứng minh thỏi son là do con trai ta tặng, ta có thể làm chứng. Vương Thiên Long, mày đừng tưởng mày oai phong bên ngoài thì ở nhà chúng ta có thể hung hăng. Tao nói cho mày biết, mày ở Mạc gia chúng ta mãi mãi vẫn là tên đàn ông vô dụng, vô lễ. Tin hay không, ta bắn bỏ mạng ngươi. Đến đây, Đông Phương gia đại tiểu thư, oai phong thật đấy. Một câu nói là có thể bắn bỏ mạng lão bà này sao? Làm sao bây giờ? Hai người này sao khó dây dưa thế? Sự đã đến nước này, mạng người quan trọng, chỉ có thể cứng rắn. Đại ca ơi, đây là nhà riêng, anh xông vào chắc chắn là phải ra tòa. Yên tâm, có chuyện gì ta chịu trách nhiệm. Mạc Sung đâu? Gọi hắn ra gặp ta. Thật ngại quá, đệ đệ ta đã ra ngoài từ sáng sớm rồi. Vậy sao? Vậy ta sẽ đợi hắn ở đây. Ta không tin hắn không về. Thật ngại quá, Mạc gia chúng tôi từ chối tiếp ngươi, mời về cho. Mạc Uyển Nhi, cô đừng có không biết điều, nói mau. Đạo Điền Tố Tố có phải ở nhà ngươi không? Đông Phương Tuyết, ngươi nói bậy bạ gì đó? Đạo Điền Tố Tố sao có thể ở nhà chúng ta? Phải đó, các ngươi đừng nói độc của Đạo Điền Tố Tố là do Mạc gia chúng ta hạ. Nếu thật sự như vậy, ta sẽ tự tay phế Mạc gia các ngươi. Vương Thiên Long, ngươi điên rồi.
Mày dám động Mạc Gia ta, mày quên mày là ai rồi sao? Ta chưa bao giờ quên ta là ai, là các ngươi có mắt như mù. Vương Thiên Long, Mạc Gia ta nuôi mày 3 năm. Mày lại đối xử với Mạc Gia ta như vậy sao? Cái nên trả, ta đã trả từ lâu rồi. Nếu không phải ta, bà thật sự nghĩ Mạc Gia các ngươi có thể có ngày hôm nay sao? Vương Thiên Long, ta thật hối hận đã cứu ngươi năm đó. Mạc Uyển Nhi, cô tự vấn lòng mình xem, năm đó là cô cứu ta sao? Sự việc đã qua, ta đều đã biết rồi. Không cần giả vờ ở đây. Anh biết cái gì? Chuyện năm đó ở Cửu Long Sơn, ta đều biết hết. Cái gọi là cô cứu ta, chỉ là tình cờ mà thôi. Thứ cô luôn tham lam, chính là bảo vật gia truyền của đạo Điền gia. Anh nói bậy. Hơn nữa, đừng quên, là cô có lỗi với ta trước. Vương Thiên Long, anh muốn làm gì? Thôi được rồi, Đông Phương Tuyết dẫn người đi lục soát. Mày dám, Vương Thiên Long, mày dám lục soát nhà ta sẽ không tha cho mày. Đông Phương Tuyết, truyền lệnh của ta, khám xét Mạc Gia. Có chuyện gì? Ta phụ trách. Được, vậy xin lỗi. Người đâu? Khám xét cho ta. Dạ. Đi. Các ngươi muốn làm gì? Vương Thiên Long, Đông Phương Tuyết, các ngươi muốn làm gì? Ta đã nói rồi, ta nghi ngờ Mạc Gia các ngươi cấu kết với Minh Hà. Giờ tiến hành khám xét. Cô ngậm máu phun người. Mạc Gia ta đường đường chính chính, sao có thể cấu kết với Minh Hà được? Đúng vậy, cô nói phải có bằng chứng. Khám xét xong sẽ có bằng chứng. Cô đây là vu oan giá họa. Ta Đông Phương Tuyết khinh thường làm chuyện như vậy. Nếu thật sự không có, ta tự sẽ trả lại trong sạch cho Mạc Gia các ngươi. Ta thấy ngươi chính là cố ý. Cô và Vương Thiên Long thông đồng, chính là muốn hủy hoại Mạc Gia. Bà nghĩ nhiều rồi. Nếu ta muốn hủy Mạc Gia, cần gì phải làm lớn chuyện như vậy? Được, lát nữa nếu các ngươi không tìm được gì, thì dù có làm ầm lên tới chỗ Vũ Vương, ta cũng phải đòi lại công bằng. Bẩm, tìm thấy rồi, đạo Điền Tố Tố đang ở trên lầu. Cái gì? Mạc bá mẫu, bà cũng không cần làm ầm lên tới chỗ Vũ Vương. Hôm nay ta có thể nói cho bà biết, Mạc Gia các ngươi bị loại khỏi Thiên Vũ. Chuyện gì vậy? Khi chúng tôi đến, Mạc Xung đang có ý đồ bất chính với Tố Tố tiểu thư. Mạc Xung, đồ khốn kiếp, hắn ta đâu rồi? Hắn ta vừa nhảy cửa sổ bỏ chạy, toàn thành truy nã Mạc Xung. Bắt được rồi thì tiên trảm hậu tấu. Không, đừng. Đây chính là đứa con trai tốt mà Mạc Gia ngươi nuôi dạy ra. Không thể nào, ta không tin. Mạc bá mẫu, sự đã đến nước này, chứng cứ rõ ràng, người còn không tin gì nữa? Ta không tin. Uyển Nhi, con nói cho mẹ biết đi, chuyện này không phải thật. Mẹ, thật ra cô vẫn luôn cấu kết với Minh Hà, đúng không? Không phải, là Minh Hà chủ động tìm đến chúng ta. Vậy là con và Sung Nhi thật sự cấu kết với Minh Hà. Mất dạy, sao ta lại sinh ra hai đứa ngu xuẩn như vậy chứ? Mẹ, sao mẹ lại đánh con? Mất dạy, đồ bất hiếu. Ngươi dám cấu kết với Minh Hà, làm chuyện xấu xa. Ngươi có biết Minh Hà là người như thế nào không? Không phải đâu mẹ, là Sung đệ xúi giục con. Ngươi im miệng, ta nhiều nhất chỉ nghĩ hai đứa các ngươi mắt cao hơn đầu, ham giàu sang phú quý. Không ngờ hai đứa các ngươi thế mà lại dám giấu ta làm chuyện phản quốc đại nghịch bất đạo này. Mẹ, con biết lỗi rồi, con chỉ là nhất thời mê muội, rồi tin lầm Minh Hà. Uyển Nhi, con đúng là lừa ta giỏi lắm. Bình thường thì cũng thôi, trước sự việc như thế này, sao con lại hồ đồ như vậy? Mẹ, con biết lỗi rồi. Ta đây, con hiểu lầm người ngoài, ức hiếp hai chị em con. Hóa ra hai chị em con đã sớm không trong sạch rồi. Mẹ, con biết lỗi rồi, xin mẹ hãy tha thứ cho con. Chuyện này không thể tha thứ được. Đã làm một lần thì cả đời cũng không rửa sạch được. Từng người một, rốt cuộc các người muốn ta làm sao? Đông Phương tiểu thư, là ta hiểu lầm các người hãy đưa cô ấy đi, ta tuyệt đối không ngăn cản. Mẹ, người không thể đối xử với con như vậy, mày làm chuyện xấu quá nhiều rồi. Bà già khốn kiếp, bà lại nhẫn tâm như vậy sao? Mạc Uyển Nhi, cô dám sỉ nhục mẹ cô trước mặt mọi người, thật là mất hết nhân tính. Tất cả các người đều là người xấu, các người đều là người xấu. Không ngờ cô lại biến thành ra thế này. Tôi biến thành thế này đều là do anh ép tôi. Vương Thiên Long, tôi nói cho anh biết, anh cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Cô thật sự điên rồi. Tôi chính là điên rồi. Tôi nói cho anh biết, chúng ta ở bên nhau 3 năm rồi, tôi vẫn luôn uống thuốc tránh thai. Tôi chưa từng nghĩ tới việc sinh con cho anh. Anh biết không? Anh không biết phải không? Đủ rồi, anh không biết sao? Người đâu? Đưa cô ta ra ngoài. Đừng chạm vào tôi. Thả tôi ra. Trạng thái hiện tại của cô ta hơi giống phản ứng cai nghiện sau khi trúng thuốc. Ý gì? Trước đó chắc hẳn có người đang cho cô ta uống thuốc, bây giờ thuốc bị ngắt nên mới có phản ứng cai nghiện. Tinh thần thất thường rồi. Cô hãy về điều tra cho kỹ.
Cô tỉnh rồi. Sao tôi lại ở đây? Lúc cô hôn mê, đã bị Minh Hà bắt tới đây. Minh Hà? Cô biết Minh Hà? Sát thủ đứng đầu bảng xếp hạng sát thủ, thường dùng thuốc độc. 20 năm trước, chính hắn đã hại cha mẹ tôi Quy Thiên. 20 năm trước, kẻ hại cha mẹ cô Quy Thiên là Minh Hà. Long ca, không ổn rồi. Đã xảy ra chuyện lớn. Chuyện gì vậy? Nhị thúc tôi, nhân lúc Tố Tố mất tích, chuyển toàn bộ tập đoàn Đạo Điền sang tên hắn. Hắn đừng hòng. Có chuyện gì vậy? Đi, về nhà cô trước rồi nói. Thiên Long, bà còn gì muốn nói nữa không? Bà yên tâm. Chuyện của Mạc Uyển Nhi và Mạc Sung, ta sẽ điều tra rõ ràng. Tuyệt đối sẽ không oan uổng người tốt, nhưng cũng sẽ không bỏ qua kẻ xấu. Không, ta muốn nói lời xin lỗi với ngươi. Trước đây hiểu lầm ngươi quá lâu rồi. Không cần, Mạc gia này, ta sau này cũng sẽ không đến nữa. Nước không thể một ngày không có vua. Doanh nghiệp không thể một ngày không có chủ. Từ hôm nay trở đi, ta tuyên bố Đạo Điền tập đoàn do ta đảm nhiệm chức chủ tịch. Nhị thúc, đừng có quá đáng quá. Muội muội tôi còn sinh tử chưa rõ, bây giờ ông lại muốn đoạt quyền sao? Chính vì muội muội ngươi bây giờ sinh tử chưa rõ, ta mới phải sắp xếp trước mọi việc, phòng ngừa bất trắc. Ông chính là muốn nuốt chửng Đạo Điền tập đoàn của chúng tôi, đúng không? Thằng nhóc thối, cái gì gọi là Đạo Điền tập đoàn của các ngươi? Đạo Điền tập đoàn là do ta và cha ngươi cùng nhau gây dựng nên. Huân chương quân công cũng có một nửa của ta. Cha ngươi bây giờ đã Quy Thiên, chiếc ghế này chỉ có ta mới có thể ngồi. Nhảm nhí. Đạo Điền tập đoàn là tâm huyết bao nhiêu năm của cha mẹ tôi. Năm đó ông gây ra bao nhiêu rắc rối đều là cha mẹ ta giúp ông giải quyết. Sao ông lại có mặt mũi đến đây tranh giành doanh nghiệp của nhà ta? Nhị thúc, thằng nhóc thối nhà ngươi bất tài vô đức. Muội muội ngươi bây giờ lại sinh tử chưa rõ, cho dù nó may mắn sống sót cũng chưa chắc tỉnh lại được. Ngoại trừ ta, không ai có thể ngồi vào vị trí này. Vậy tôi nói cho ông biết, hôm nay dù tôi có bỏ mạng ở đây, tôi cũng sẽ không đồng ý. Vậy ta mặc kệ. Người đâu? Lôi nó xuống cho ta. Tao xem ai dám. Long ca, Vương Thiên Long, ngươi không phải đến Mạc gia rồi sao? Tin tức của nhị thúc thật nhanh nhạy. Ngay cả việc ta đến Mạc gia, ngươi cũng biết. Vương Thiên Long, đại hội cổ đông này là chuyện nội bộ của Đạo Điền tập đoàn chúng ta. Ngươi đừng xen vào. Thiên Vũ này không có chuyện gì mà ta không thể xen vào. Đừng tưởng có Vũ Vương chống lưng cho ngươi là ngươi có thể làm càn. Đạo Điền nhị thúc, ngươi đã biết ta được Vũ Vương chống lưng mà còn dám đối đầu với ta thì sao? Đây là Đạo Điền gia, không phải nhà ngươi. Ngươi dám làm loạn thì đừng trách ta ra tay. Sao, ngươi còn muốn động thủ với ta? Chưa chắc không được. Nếu ngươi nhất quyết làm càn, ta sẽ lấy mạng ngươi. Ngươi dám động thủ với ta, không sợ Vũ Vương biết được, lấy mạng cả nhà ngươi. Là ngươi hồ đồ làm bậy trước, còn vọng tưởng nhúng tay vào việc của Đạo Điền tập đoàn chúng ta. Ta dù có lấy mạng ngươi, Vũ Vương cũng sẽ không nói gì đâu. Hay lắm, tính toán giỏi thật. Nhị thúc, nhưng tiếc là toán tính của ngươi đã sai rồi. Ngươi có ý gì? Nhị thúc. Nhị thúc này, ngươi đang làm gì vậy? Tố Tố, con tỉnh rồi, lại đây, ngồi đi. Đây là chỗ của ta. Lại đây, ngồi đi. Con tỉnh rồi, nhị thúc. Thúc có phải rất thất vọng không? Sao ta lại thất vọng được? Con cố ý. Con sớm không tỉnh, muộn không tỉnh, lại đúng lúc này tỉnh. Các ngươi đều là cố ý. Ta có phải cố ý hay không? Nhị thúc, thúc còn chưa biết sao? Ý gì? Nhị thúc đúng là quý nhân hay quên việc chuyện mình đã làm, quay đầu lại quên mất, ngược lại cứ nhìn chằm chằm vào doanh nghiệp của Đạo Điền gia chúng ta, muốn chiếm làm của riêng. Ngươi nói bậy bạ gì đó? Chẳng lẽ độc này không phải do nhị thúc hạ sao? Ta không có hạ độc. Đậu phộng nhà nó, nhị thúc, thì ra là ông hạ độc muội muội ta. Không thể nào, ta không thể hạ độc. Ngươi đang vu oan giá họa cho ta. Chúng ta không có lý do gì để vu oan. Chuyện ngươi đã làm còn không dám thừa nhận sao? Không thể nào, ta không thể nào hạ độc được. Lý quản gia, nhất định là Lý quản gia. Cái gì, lại là Lý quản gia? Lý quản gia đâu rồi? Ta cũng không biết. Lần trước, sau khi trở về từ phủ đệ của Bắc Hải Chiến Thần thì không còn thấy ông ta nữa. Lý quản gia này chắc chắn là Minh Hà, không nghi ngờ gì nữa. Ngươi nói Lý quản gia chính là Minh Hà, vậy chẳng phải là Đạo Điền gia chúng ta nuôi Minh Hà 3 năm? Nói như vậy, Lý quản gia là 3 năm trước đến nhà ngươi. Long ca,
Sau khi muội muội ta trúng độc, Lý quản gia liền đến. 3 năm trước, Minh Hà giao đấu với ta một trận, bị trọng thương. 3 năm nay, hắn ta vẫn ở nhà ngươi, vừa dưỡng thương, vừa mượn dược liệu nhà ngươi để chế độc lần nữa. Thật là mù mắt rồi. Bây giờ, quan trọng nhất là phải tìm được Minh Hà này rốt cuộc đang ở đâu. Long ca, ta đi cùng huynh. Đứng lại, đây là đạo điền gia. Chẳng lẽ ngươi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Ngươi muốn thế nào, ta muốn thế nào? Ta đã sớm nhìn ngươi không vừa mắt rồi. Hôm nay ngươi đã tới đây thì đừng hòng rời đi. Ngươi thật sự muốn động thủ với ta? Thằng nhãi, ngươi hết lần này đến lần khác khiến ta khó xử. Hôm nay ta nào có thể tha cho ngươi. Nhị thúc, người điên rồi. Anh ấy là ân nhân cứu mạng của tôi, ân nhân cứu mạng của cô. Hắn đâu phải ân nhân cứu mạng của ta, liên quan gì đến ta? Ngươi đừng quên, tôi mới là gia chủ của Điền gia. Tố Tố, ngươi có đức hạnh gì mà làm gia chủ Điền gia? Nói thật cho ngươi biết, tập đoàn Đạo Điền đã bị ta khống chế rồi. Những người này, tất cả cổ đông, phần lớn đều là người của ta. Ông quá đáng lắm rồi, ông quên lời hứa với cha mẹ ta trước lúc lâm chung rồi hay sao? Ông nói ông tuyệt đối không tham lam ngôi vị gia chủ, lời nói 20 năm trước, ai mà nhớ nữa chứ? Hai người các ngươi tốt nhất cút sang một bên cho ta, nếu không đừng trách ta đao kiếm vô tình. Không được, tôi tuyệt đối không cho phép người làm hại anh ấy. Tố Tố, đừng nói nữa, em phải nói. Tố Tố, cái con bé này, đừng nói nữa. Anh, cha mẹ từ nhỏ đã dạy chúng ta phải biết ơn và báo đáp. Ta Điền Tố Tố tuyệt đối không làm loại chuyện vong ân bội nghĩa đó. Tốt, không tệ, quả không hổ danh là con gái Đạo Điền gia. Anh yên tâm, có ta ở đây, bọn chúng không dám làm gì anh đâu. Cô cũng yên tâm, có ta ở đây, chúng không dám động vào nhà cô đâu. Anh nói gì cơ? Hai người muốn tỉnh tứ thì xuống địa phủ mà tỉnh tứ đi. Có muốn ta tiễn hai người không? Nhị thúc, chúng ta cũng coi như là thúc cháu. Ta xuất phát từ đáy lòng khuyên người một câu. Bây giờ chạy còn kịp, tên đã lên dây, không thể không bắn. Tránh ra, người chắc chứ, cút sang một bên. Vương Thiên Long, hôm nay ta nhất định phải lấy mạng ngươi. Nhị thúc Điền gia, người tay trói gà không chặt mà còn muốn lấy mạng ta, thật là không biết tự lượng sức mình. Ta không biết tự lượng sức. Ngươi tưởng ngươi là ai? Ngươi quên thất tinh thượng tướng Triệu Sơn coi đời như thế nào rồi sao? Ngươi quên cửu tinh thượng tướng lão tướng quân Tiêu Hồng bại trận ra sao rồi sao? Chẳng lẽ ngươi quên ta ở phủ đệ Bắc Hải chiến thần đã sát phạt như thế nào rồi sao? Ngươi không phải Vương Thiên Long. Ngươi rốt cuộc là ai? Ta là ai? Ta là vương duy nhất của Thiên Vũ này. Ngươi chính là Thiên Vũ Vương. Đúng, đáng tiếc thật, ngươi tên nam nhân này đến tận bây giờ mới biết thân phận thật sự của ta. Ta không tin. Làm sao ngươi có thể là Thiên Vũ Vương chứ? Tại sao ta không thể là Thiên Vũ Vương? Không phải ta chẳng lẽ lại là ngươi? Anh chính là Thiên Vũ Vương. Tại sao anh không nói cho ta biết? Ta đây chẳng phải còn chưa kịp nói cho cô hay sao? Ngươi là Thiên Vũ Vương thì đã sao? Chẳng lẽ ngươi còn có thể lấy mạng ta sao? Ta muốn lấy mạng ngươi thì có rất nhiều cách. Có điều kẻ ngu ngốc giống như ngươi sống còn có giá trị hơn nhiều. Ngươi có ý gì? Thiên Cơ, Vũ Vương, giam nhị thúc Đạo Điền vào Thu Thủy Lao. Hãy hầu hạ cho tốt. Thuộc hạ tuân mệnh. Bắt lấy. Ta tuyên bố, nhà Đạo Điền từ nay về sau chỉ có Đạo Điền Tố Tố là gia chủ duy nhất. Vâng. Vương Thiên Long, chúng ta đã phát hiện ra tung tích của Minh Hà. Ở đâu? Cô nói đã phát hiện ra tung tích của Minh Hà, hắn đang ở đâu? Sáng nay, kho dược liệu nhà chúng ta đã bị đột nhập. Bên trong thiếu mất vài vị dược liệu quý hiếm, theo điều tra, chính là do Minh Hà gây ra. Minh Hà đã đột nhập kho dược liệu nhà các cô, vậy nghĩa là hắn đang tìm kiếm dược liệu. Chính là những vị dược liệu này. Mấy vị này đều là những vị thuốc chữa trị nội thương, dược liệu quý hiếm. Vậy ra, nội thương của Minh Hà vẫn chưa lành. Các cô hãy chuyển lệnh xuống. Tất cả thương nhân dược liệu hãy bảo vệ tốt những vị dược liệu này và nghiêm cấm bán ra ngoài. Làm như vậy, có phải sẽ đánh rắn động cỏ không? Không, ngược lại là dẫn rắn ra khỏi hang. Ngươi muốn làm thế nào? Vài ngày nữa, nhà Đông Phương các cô và nhà Đạo Điền liên kết tổ chức một đại hội đặt mua dược liệu. Lý do bề ngoài là dược liệu nhà Đông Phương các cô bị trộm, cần một lượng lớn dược liệu để bổ sung kho. Toàn bộ quá trình sẽ thu mua lớn. Như vậy, mấy vị dược liệu ở trên này đều sẽ nằm trong tay nhà Đông Phương chúng ta. Đúng vậy. Khi đó chúng ta chỉ cần canh giữ tại kho của nhà Đông Phương là có thể bắt được Minh Hà. Được, vậy ta sẽ đi làm ngay. Khoan đã. Tố Tố, còn một việc cần cô đi làm. Mọi người, dược liệu nhà Đông Phương chúng tôi không may đã bị bọn đạo tặc trộm mất, hiện tại cần một lượng lớn dược liệu. Cảm ơn nhà Đạo Điền đã gửi tới các dược liệu liên quan.
Tuyết tỷ tỷ, quá khen rồi. Chúng ta vốn là đối tác, nên hỗ trợ lẫn nhau. Nếu mọi người có các dược liệu liên quan, cũng có thể gửi dược liệu tới đây, chúng tôi sẵn lòng mua với giá cao. Cảm ơn mọi người. Được rồi, mọi người vất vả rồi. Hẹn gặp lại. Tối nay ăn chút gì đó đi. Hiện tại thỏa thuận thu mua dược liệu đã hoàn thành. Tiếp theo nên làm gì? Bước tiếp theo, dĩ nhiên là phái trọng binh canh giữ kho hàng của Đông Phương gia tộc các người. Nhưng như vậy, Minh Hà có thực sự đến không? Ta cũng không chắc chắn. Nếu hắn muốn dược liệu, nhất định sẽ đến. Vậy ta sẽ ở cửa kho hàng, mai phục, cho hắn một vố tóm gọn. Được, nhưng để an toàn. Số dược liệu lần này không thể để ở Đông Phương gia tộc các người nữa. Anh muốn làm gì? Đông Phương Tuyết, toàn bộ số dược liệu thu mua lần này sẽ được chuyển đến kho hàng của Đạo Điền gia tộc. Tại sao phải làm vậy? Chúng ta sẽ chơi một chiêu vườn không nhà trống. Đừng động đậy nữa, ta sẽ không khách khí đâu. Vẫn bị các người phát hiện ra. Minh Hà, người tác quái, xem lần này ngươi chạy đi đâu? Chạy chỉ bằng các ngươi. Minh Hà, sự đã đến nước này, vậy mà ngươi vẫn còn cuồng vọng như thế sao? Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ta sẽ cho ngươi nếm mùi đau khổ. Được thôi, có bản lĩnh thì các ngươi cứ thử xem. Mạc Sung, không ngờ tới chứ gì. Các ngươi không trúng độc sao hả? Biết trước ngươi sẽ làm loại chuyện này, chẳng lẽ lại không cho phép chúng ta đề phòng sao? Minh Hà thật sự ở đâu? Minh Hà, cuối cùng cũng đến rồi. Bị ngươi phát hiện rồi. Minh Hà, ngươi tác quái, hôm nay ta sẽ cho ngươi có đến mà không có về. Chỉ bằng ngươi, còn có ta nữa. Minh Hà, ngươi không ngờ tới chứ gì. Vương Thiên Long, là ngươi. Không ngờ ngươi cũng ở Đạo Điền gia tộc. Ta đoán ngươi sẽ đến đây, nên ta vẫn luôn ở đây đợi ngươi. Tiếc thay, người khôn ngoan ngàn lo, ắt có một sơ suất. Các ngươi được định sẵn là không thắng được ta. Nói nhảm ít thôi. Minh Hà, ngươi hãy chịu thua đi. Muốn ta chịu thua, cũng phải xem ngươi có bản lĩnh đó không đã. Hôm nay có ta ở đây, ngươi đừng hòng làm càn. 3 năm trước ta đã lấy mạng ngươi một lần. 3 năm sau ta há lại sợ ngươi. Đến đây. Triệu báo, Vương Thiên Long. Không ngờ là ta chứ gì. Nói, Minh Hà ở đâu? Ngươi cầu xin ta đi. Ngươi cầu xin ta, ta sẽ nói cho ngươi biết. Triệu báo, ngươi muốn toi đời. Đúng vậy. Hôm nay Triệu báo ta muốn cùng vị vương của Thiên Vũ này là ngươi quyết một trận tử chiến. Mơ tưởng hão huyền, không biết tự lượng sức mình. Dù sao cũng là con trai của Thất Tinh thượng tướng. Ta cũng có cốt khí của ta. Cốt khí của ngươi ở chỗ ta, chẳng đáng nhắc tới. Ta đã hứa với cha ngươi sẽ tha cho ngươi một mạng. Không ngờ ngươi lại dám cấu kết với Minh Hà. Đến nước này rồi thì đừng lắm lời nữa. Muốn lấy mạng, muốn chém gì thì tùy ngươi. Nếu ngươi nói cho ta biết tung tích của Minh Hà, ta có thể tha cho ngươi một mạng. Ngươi đừng hòng. Được, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Long ca, anh lấy mạng hắn rồi. Chúng ta biết tìm tung tích Minh Hà ở đâu. Yên tâm, ta có cách. Minh Hà, ngươi còn dám đến đây sao? Sao ta lại không dám? Dù có Vũ Vương tọa chấn, cũng không cản được ta. Cuồng vọng, xem ta trị ngươi thế nào. Chỉ bằng ngươi, dù có là Vũ Vương, cũng không phải đối thủ của ta. Ngươi dựa vào cái gì mà dám dương oai diễu võ trước mặt ta? Bớt nói nhảm, ra tay đi. The film was translated and narrated by M Media. Minh Hà, ngươi cứ đợi đấy. Thiên Vũ Vương sẽ không tha cho ngươi. Tiếc là ngươi không thấy được đâu. Vương Thiên Long khốn kiếp. Lý quản gia, thật sự là ngươi sao? Nhị thúc, thúc nói gì vậy? Đây là Minh Hà đại nhân. Hai tên phế vật các ngươi suýt chút nữa để lộ hành tung của ta. Nếu không phải thấy hai ngươi còn chút ít tác dụng, ta thật muốn một chưởng lấy mạng các ngươi. Không phải đâu, Minh Hà đại nhân, là Vương Thiên Long ép tôi phải nói ra tung tích của ngài. Muốn trách thì trách Vương Thiên Long đó. Đúng vậy, chính là Vương Thiên Long. Là ai đang gọi bổn vương? Vương Thiên Long. Không, Vũ Vương, ngươi cuối cùng cũng đến rồi. Không sai, bổn vương đến rồi. Minh Hà, lâu rồi không gặp. Vũ Vương, đã lâu không gặp. Không ngờ 3 năm trước dưới độc dược của ta mà ngươi vẫn còn sống. Ta cũng không ngờ ngươi lại có thể sống sót dưới kim đao chảm của ta. Đến nước này, không cần nhiều lời, dùng thực lực nói chuyện đi. Đừng vội. Ngươi nghĩ chỉ bằng mấy người các ngươi mà có thể đánh bại ta sao? 3 năm trước có thể lấy mạng ngươi,
bây giờ cũng vậy. Minh Hà này, ngươi nghĩ độc dược của ngươi bây giờ còn có thể hại được ta sao? Vương Thiên Long, ngươi câm miệng cho ta. Độc của Minh Hà đại nhân độc nhất vô nhị, có thể khiến người sống trong đau đớn. Mạc Uyển Nhi, đến nước này ngươi lại vẫn chưa biết hối cải sao? Chẳng lẽ ngươi không biết đệ đệ của ngươi Mạc Sung đã bị Tuyết tỷ của ta một súng bắn toi đời rồi sao? Ngươi nói gì? Các ngươi lấy mạng đệ đệ ta rồi sao? Tên ngu ngốc Mạc Sung đó sao? Giả mạo Minh Hà, đến kho hàng của tập đoàn Đông Phương trộm thuốc, kết quả bị Tuyết tỷ của tôi một phát súng tiễn về chầu trời. Bọn khốn kiếp các ngươi, chúng mày dám lấy mạng đệ đệ của ta? Minh Hà đại nhân, ngài phải làm chủ cho tôi. Bọn chúng đã lấy mạng đệ đệ của tôi, ngài phải giúp tôi lấy mạng bọn chúng. Đúng, lấy mạng chúng nó. Nhị thúc, ông cũng muốn giống Mạc Uyển Nhi, tuyệt giao với chúng ta sao? Không sai, chúng ta sớm đã không còn là người một nhà. Minh Hà đại nhân, hãy lấy mạng chúng. Nếu đã vậy thì không còn gì để nói nữa. Lại đây Vương Thiên Long, để ta xem thử 3 năm luyện đao của ngươi có tiến bộ gì không. Được, ta cũng muốn xem thử độc dược của ngươi có thể phá được đao pháp của ta không. Không, hôm nay ta không dùng độc, ta so đao với ngươi. Lại đây. Quả nhiên là Vũ Vương. Đao pháp so với 3 năm trước tiến bộ không ít. Đao pháp của ngươi cũng không tệ, nhưng so với ta thì còn kém xa. Vậy sao? Ngươi lại biết kim đao chảm. Không sai, không ngờ tới đúng không? Vũ Vương, ngươi biết thì đã sao? Ngươi nghĩ ngươi có thể thắng ta sao? Vậy thì thử lại xem. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi không sao chứ? Hắn toi đời rồi. Tha cho bọn chúng đi. Còn không mau cút. Đi mau đi. Hắn toi đời rồi. Đông Phương Tuyết, bản vương thấy người rất can đảm, quyết định phong ngươi làm Đông Phương chiến thần. Tôi cũng thành chiến thần rồi. Tốt. Xin lỗi, làm phiền một chút, Long ca. Vậy còn tôi có thể làm gì đây? Ngươi sao? Vậy bản vương sẽ phong ngươi làm anh vợ của ta vậy. Anh vợ. Có lẽ ngươi sẽ sớm thăng chức đấy. Ca ca, vậy thì nhanh lên đi. Ngươi và muội muội ta là một cặp, sau này nhất định sẽ tạo ra một thiên long thứ hai. Ta thấy sau này cháu của ta không phải làm cái gì dược liệu nữa, cứ ở nhà làm thái tử là được rồi. Ca,